Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video I will continue with part C, D and E of Unit 7 Present Perfect Tense of my book English Grammar G1. Ok, ở video này mình sẽ làm cái phần part C, D và E trong cái bài số 7 nói về thì hiện tại hoàn thành trong cuốn sách do chính mình viết, đó chính là cuốn sách về văn phạm tiếng Anh G1. Okay, so I'll explain. Okay, so I'll explain the exercises, and also I will try to help you with the understanding of the context of the words, and so you can understand how to use grammar better. Okay. Mình sẽ đi qua các bài tập này và giải thích cho các bạn hiểu được là mình tại sao phải sử dụng những cái thứ này thứ kia, tại sao lại phải áp dụng những cái điểm ngữ pháp này nọ, vân vân. Okay, of course. You can try to mimic my pronunciation for practicing your pronunciation, of course. But remember, pay attention to the ending sound of every word. How long the words are. Is it long or short? Like for example, is it teach or teach? E, R, or something like that, long vowels. The third thing is the stress pattern in every word. Okay, and also pay attention to intonation in the sentence as well. Các bạn cũng nên để ý khi mà mình đọc như thế này, các bạn có thể bắt chước theo cái phát âm để các bạn có thể luyện cái phát âm của các bạn. Thì các bạn chú ý cẩn thận 4 điều. Thứ nhất đó chính là cái độ dài ngắn của cái âm đó, âm tiết đó nó có phải là âm kéo dài hay không. Ví dụ chữ teach là y kéo dài chẳng hạn. Thứ nhì đó là cái nhấn âm mấy trong cái từ đó. Thứ ba đó là cái âm cuối nó có những cái gì đặc biệt không, những âm cuối từng từ. Thứ tư đó là cái intonation, là cái chỗ nào mình ngừng mình ngắt trong câu, chỗ nào ngừng chỗ nào ngắt trong câu. Nhanh chậm như thế nào. Alright, let's do 1.5 now. You have to choose the correct answer. Sometimes both answers are correct. Câu 1.5 này các bạn phải chọn những câu trả lời đúng. Đôi khi thì có thể cả hai câu trả lời đều đúng nha. So Bob met Susan on an online dating app, and now they are at a restaurant for their first date. Bob gặp Susan ở trên một cái app mà hẹn hò trên mạng á, mà bây giờ họ đang ở trong cái nhà hàng cho cái bữa gặp đầu tiên, cái buổi date, cái buổi mà hẹn hò đầu tiên của họ. Hey Susan, I'm over here. Hey Susan, tôi đây nè. Oh, hi Bob. So number one, how did you choose? Số 1 là gì các bạn? So number one, it's actually, this is 1.5, right? So number one, both are correct. Số 1 cả hai đều đúng cả. Have you ordered something or did you order something? Cả hai cái đều được hết. So both of them are correct. Because if you use have you ordered, it means that you are talking about a past situation that affecting the present right now. Because if he have ordered something, he would have the food and the drink right now, so it affects the present. You can think it like that. Mình chọn cái have you ordered dạng quá khứ hoàn thành thế này thì là mình có thể nói đến một hành động mà ổng order trong quá khứ nhưng mà nó ảnh hưởng đến hiện tại là bây giờ ổng có đồ ăn và thức uống trên bàn, chẳng hạn vậy. Đó là một điểm ngữ pháp của cái present perfect. But you can also choose did you order something if you want to talk about like a single completed action of ordering. Mình có thể dùng chữ did you order something để mà nói về một cái hành động không mang tính lặp lại mà mang tính đơn lẻ thôi trong quá khứ, đó là hành động ordering. So both of them are correct. Cả hai đều đúng. Oh hi Bob, have you ordered or did you order something? Oh hi Bob, anh có đặt món gì chưa? Oh, number two, it's basically number two, both are correct as well. So similar to number one. Cái số 2 cũng giống như cái số 1 vậy đó, nó cũng giống như vậy cho nên cả hai đều đúng. Oh, I haven't or I didn't. Excuse me, waiter, may I order something please? Xin lỗi anh bồi bàn ơi, tôi đặt đồ ăn được không? Tôi đặt đồ ăn thức uống được không? Làm ơn.
The waiter comes and shows them the menu. Cái người bồi bàn đến và đưa cho họ cái thực đơn. Let's order drinks first. Let's order drink first. May I have chamomile tea, please? Chamomile, ý ngắn là I-L, chamomile tea, please. With a bit of honey. Bây giờ đặt đồ uống trước đi. Tôi có thể làm ơn cho tôi trà bông cúc được không, với một chút xíu mật ong. Number 3. Number 3 actually it's I haven't tried, because Bob was basically Bob meant to talk about the fact that he haven't tried this dish or this drink yet in his life until this point of his life. So haven't tried is a better choice. Bob có vẻ muốn nói là tôi vẫn chưa bao giờ thử cái món này nữa, tức là từ trước đến giờ trong cuộc đời của ảnh đến tận bây giờ này vẫn chưa thử, và dùng thì hiện tại hoàn thành. You have to use present perfect in here. So I haven't tried this one yet. Tôi vẫn chưa thử cái này nữa. But it looks good for this occasion. So a cup of peppermint tea, please. Nhưng mà nó nhìn có vẻ ổn cho cái dịp này, cho nên một tách trà bạc hà làm ơn. Without sugar or honey. Không có đường cũng chẳng có mật ong. I'm also a bit hungry as I haven't had dinner yet. So you see yet here. You see yet here. Các bạn thấy chữ yet ở đây không? And also he said that he haven't had dinner until this point of the day. So it's a past situation affecting the present. Đây là một cái tình huống trong quá khứ nó ảnh hưởng hiện tại, đó là anh ta trong cái ngày hôm nay vẫn chưa có ăn tối nữa. Đó là trong quá khứ ảnh hưởng đến hiện tại đó, chưa có ăn tối nữa thì đến bây giờ mới đói. So he's hungry now, so it's affecting the present, nó ảnh hưởng đến cái hiện tại. So haven't had dinner. So số 4 là haven't had. Number 4 is haven't had. Tôi cũng hơi đói bởi vì tôi đã chưa có ăn tối nữa. So one spaghetti carbonara with extra black olives, please. Vậy thì một cái món mì Ý carbonara với thêm ô liu đen làm ơn. Oh, me too. So basically number 5 is I went to the gym before I came here. So I'm hungry too. So the word go, went, gone, and come, came, come. So in this case, Susan just say that she went to the gym. It's just a single repeated action. And she came here. It's only a single repeated action in this case. So that's why you choose past simple. Cái chỗ này bạn Susan chỉ muốn nói đơn thuần là tôi đến phòng gym trước khi tôi tới đây. Nó chỉ là một cái hành động đơn lẻ, không mang tính lặp lại thôi. Cho nên là mình mới chọn went và came ở số 6 và số 5. Can I have chicken breast served with rice, please? Tôi cũng vậy nè. Tôi tới phòng gym trước khi tôi tới đây, cho nên tôi cũng hơi đói nữa. Tôi có thể có món ức gà mà kèm với lại cơm được không? Làm ơn. Ức gà phục vụ với cơm. Yes, please wait a bit as the kitchen is busy. The food and drink should be ready shortly. Vâng, làm ơn chờ chút xíu bởi vì bây giờ nhà bếp đang rất là bận. Thức ăn, thức uống sẽ sẵn sàng sớm thôi. Shortly. The waiter leaves after taking the order. Cái người bồi bàn này rời đi sau khi mà lấy sau khi lấy order từ khách hàng á. Sau khi lấy cái đơn đặt hàng, sau khi lấy cái order từ khách hàng. Number 7. So number 7 actually was it hard to get here? You can actually say has it been hard to get here if you want to say that a past situation it affecting the present right now. But has it been hard? It doesn't sound natural. So that's why you use was it in this case. Was it hard to get here?
Vậy thì có khó tới đây được không vậy? Có khó tới đây không vậy Susan? I was worried a bit, to be honest. Tôi hơi lo chút xíu. Thành thật mà nói là vậy. Cái số 7 này thực sự mà nói là có thể nghĩ đến một cái tình huống là trong quá khứ là nó đã rất khó để đến đây và nó ảnh hưởng đến cái hiện tại bây giờ luôn, thì cổ mới đến trễ chẳng hạn. Nhưng mà has it been hard, nó nghe không có tự nhiên chút nào, không ai nói vậy cả. Người ta nói là was it hard thôi. Cho nên số 7 sẽ chọn là was it hard to get here. Oh, don't worry, đừng có lo. It took me only half an hour to get here, but the traffic was terrible this evening. So number 8 is took, and number 9, wait a moment. Okay, so number 9 is actually is or has been, because this evening it's still going on. Because this evening it hasn't ended yet. Cái buổi chiều hôm nay nó vẫn chưa có kết thúc nữa, cho nên nó vẫn là một cái gì đó hiện tại. So it's still something in the present, so you can choose has been or is, but not was, không phải was nha. You can say the traffic is terrible this evening if you want to say that as a fact. Mình có thể dùng is nếu mà muốn nói là cái giao thông hôm nay tệ lắm, nó một cái fact, một sự thật hiển nhiên. Or you can say the traffic has been terrible this evening if you want to say that something happened in the past and it's still affecting the present right now, it's still going on. Nếu mình dùng chữ has been này, mình muốn nhấn mạnh là trong cái quá khứ đó nó đã terrible, bây giờ nó vẫn terrible, nó vẫn tiếp diễn như vậy, nó từ trước đến giờ, từ hôm nay, nguyên ngày hôm nay, thì nó là hiện tại hoàn thành, là phù hợp cũng được. Is hoặc là has been đều được, mà không phải was. So it's not was, okay? Number 8, it took me only half an hour. Because, well, here she want to say that how long it took her to get there. So it's just simple past. You can say has taken me, but it's not natural. Cái chữ has taken nó nghe không có tự nhiên chút nào luôn á. Cho nên người ta chỉ nói là it took me only half an hour thôi. Nếu mà muốn nói về cái chuyện là nó tốn của tôi chừng đó thôi. Quá khứ đơn. It took me only half an hour to get here, but the traffic is or has been terrible this evening. Nó tốn tôi nửa tiếng đến đây, nhưng mà giao thông thì tệ lắm. Giao thông chiều tối nay tệ lắm luôn á. Number 10, I saw an accident on the road on the way here and there was a traffic jam. So 10 and 11 is saw and was. It's only something that happened in a moment, a very short moment in the past. So it's a single completed action. Số 10 và 11 là những cái hành động mà nó chỉ diễn ra trong một vài giây thôi. Nhìn thấy một cái tai nạn và đã có một cái cuộc kẹt xe, nó chỉ một hành động đơn lẻ, không mang tính lặp lại, cho nên là past tense là được. So we use past tense for number 10 and 11 because it's a single repeated action. It doesn't happen for long because she saw an accident, it only happened for a few seconds. Nó diễn ra trong vài giây à. And there was a traffic jam. She was trying to say that there was something there. Cái số 11 cô chỉ muốn nói là có cái gì đó thôi, có một cái kẹt xe đó thôi, cái chuyện thôi trong quá khứ đó mà. Just like telling a past story. I saw an accident on the road on the way here and there was a traffic jam. Sorry for keeping you waiting, Bob. Tôi thấy một cái tai nạn trên đường, trên cái đường đến đây, và đã có một cái cuộc kẹt xe. Xin lỗi vì để anh chờ nha Bob. Oh, don't worry, Susan. I have waited for someone suitable to take on a date for years, so I didn't mind waiting a bit longer for you. So Bob wants to imply that he have waited from the past until this day. So you should use have waited, past perfect. Cái số 12 này Bob muốn nhấn mạnh, imply, muốn hàm ý là Bob đã chờ từ trong quá khứ cho đến tận cái ngày hôm nay để gặp được cô này. Phải dùng qua hiện tại hoàn thành.
So I have waited for someone suitable to take on a date for years, so I didn't mind waiting a bit longer for you. Đừng có lo Susan. Tôi đã chờ một ai đó phù hợp để mà mời đi date, để mời đi hẹn gặp cho hàng nhiều năm rồi. Cho nên tôi không có phiền thì phải chờ chút xíu lâu hơn cho em đâu, hay cho chị đâu. Oh, aren't you a sweet? Susan mới nói là anh thật là ngọt ngào quá đi. Aren't you a sweet? Anh không phải một người ngọt ngào như vậy chứ. Aren't you a sweet? When we were chatting 3 weeks ago, khi mà chúng mình đang chat trên mạng á, 3 tuần trước đã diễn ra rồi. Đây là muốn nói một hành động đang diễn ra trong quá khứ. So we are talking about an action that is happening in the past. So we use word chatting. I thought that you weren't interested in me. So think, thought is basically state verb. You remember that? So they don't normally have the continuous form. And also here, it's only a single completed action. She thought about that. Just a moment. She thought about that. She wants to tell a story that she thought about it in the past. Câu này chỉ muốn kể chuyện là cô đã nghĩ về anh này nó trong quá khứ, cho nên là không có dùng have thought được, tại vì đâu ảnh hưởng hiện tại đâu. Nó chỉ là một câu chuyện quá khứ thôi, cô đã nghĩ. Và số 15, about number 15, you weren't interested in me. So it's only a story in the past. It doesn't affect the present. Cái số 15 á, nó chỉ là cái câu chuyện mà cô kể là anh này không có hứng thú gì về cô này. Nó chỉ một câu chuyện diễn ra quá khứ thôi, chỉ là weren't thôi, chứ nó không ảnh hưởng đến hiện tại gì cả, cho nên không có haven't been. Oh, aren't you a sweet? When we were chatting 3 weeks ago, I thought that you weren't interested in me. But now I can see sitting in front of me is a charming man saying sweet things that make me smile. Anh không phải là một người ngọt ngào lắm chứ. Khi chúng mình đang chat 3 tuần trước á, em nghĩ là anh không có hứng thú gì em luôn á. Nhưng mà bây giờ em có thấy được rồi, ngồi trước em bây giờ là một người đàn ông rất là quyến rũ, nói những điều rất ngọt ngào mà làm cho em muốn mỉm cười. Oh, you are making me blush. Em làm anh mắc cỡ nè. So tell me, do you like to travel? Vậy thì nói anh nghe đi. Em có thích đi du lịch không? Em có thích đi lại không? Number 16. It has been a while since I last traveled somewhere. So he wants to imply that from the past until now, that gap, he has not traveled somewhere. So you use present perfect in this case. Bob muốn hàm ý là từ cái quá khứ cho đến cái hiện tại bây giờ là nguyên cái khoảng đó là ảnh nó không có travel, không đi đâu hết á, cho nên dùng hiện tại hoàn thành là chính xác. It has been a while since I last traveled somewhere. từ hồi lúc cuối cùng mà tôi đi du lịch đó, một chỗ nào đó, thì một khoảng khá là xa rồi đó, một khoảng khá lâu rồi đó. Đó là khá là lâu từ khi mà lần cuối tôi đi du lịch ở nơi nào đó. Oh yes, I love to travel. Em thích đi du lịch lắm. I have been to Europe and Asia. How about you? So here Susan wants to say that she have been to Europe and Asia. So it's like it's want to say something that she has done in her life. So it's still affecting the present now. Cái chỗ này Susan muốn nói là em đã tới cái nơi này rồi. Nó giống như là một cái hành động, giống như một cái thành quả trong cuộc đời, là em đã tới nơi này được chưa. Nó vẫn ảnh hưởng đến hiện tại nha, cho nên phải dùng là present perfect. Number 17, have been. Because in this context there was no time mentioned, so came doesn't sound right. Còn một lý do nữa là bởi trong cái ngữ cảnh này nè, các bạn thấy không, nó không hề nói gì về mốc thời gian cả, cho nên dùng cái quá khứ đơn nó sẽ nghe không có đúng. It's also, you see, no time mentioned, so you should not use came. How about you?
Anh thì sao? Em đã tới châu Á và châu Âu rồi, anh thì sao? I haven't been to those places. Anh trước giờ đã chưa có tới những nơi này nữa. But I have traveled to South America before. Nhưng mà anh đã đi tới Nam Mỹ trước đây. So 18 and 19 present perfect. You know why? Các bạn biết tại sao mà. Đó là một cái thành quả trước tới giờ là đã đi đến đó được rồi. Phải là hiện tại hoàn thành. It's like a milestone. He had been there, have traveled there, haven't been to those places. 18. I haven't been to those places. Anh chưa có tới những nơi đó nữa. Nhưng mà I have traveled to South America before. Nhưng mà anh đã tới Nam Mỹ trước đây rồi. The trip I took to Argentina was wonderful. Cái chuyến đi mà anh đi tới Argentina nó tuyệt vời lắm. So here he want to tell a story in the past. The trip to Argentina, it doesn't affect the present at all. So was is the correct answer. Cái số 20 này anh này muốn kể chuyện là cái chuyến đi tôi đi đến Argentina, kể chuyện quá khứ hả mà. Cho nên là was là phù hợp. Và cái chuyến đi đến Argentina này đâu ảnh hưởng đến hiện tại đâu. Cho nên là số 20 là was. The trip I took to Argentina was wonderful. Cái chuyến đi tôi đi tới Argentina nó đã tuyệt vời lắm. The food arrives and they continue with their conversation. Thức ăn tới rồi và họ tiếp tục với cuộc đàm thoại của họ. Alright, let's come to 1.6. You have to look at the chart and fill in the gaps with the past simple or present perfect simple of the verbs in brackets to make correct sentences. Bài 1.6 các yêu cầu là hãy nhìn vào cái biểu đồ này và điền vào những khoảng trống với cái past simple hoặc là present perfect simple của những cái động từ trong cái ngoặc này để tạo ra những cái câu chính xác, những câu đúng. So this chart is about percentage of UK adults to have registered on an online film platform. Cái biểu đồ này nói về cái tỷ lệ phần trăm của những người lớn ở xứ UK, United Kingdom, xứ Liên hiệp Anh mà đã đăng ký trên một cái kênh, trên một cái trang mà phim ảnh trực tuyến. So you can see that the green one is for women and the purple one is for men. Cái đường màu tím là cho đàn ông và đường màu xanh lá cây là cho phụ nữ. So you can see here 2000, 2005, 10, 15, 2020 and this is now. Okay, so you can see this thing in the past, but this is the present. Cái chỗ này là hiện tại nè, còn cái này là trong quá khứ nè. And this is the percentage you can see here. Đây là cái tỷ lệ phần trăm nè. So number one, the chart shows the percentage of English adults who have registered on an online platform since 2000. So since 2000 means since 2000 until now. So you need to use present perfect in this case. And English adults in plural form here, you have to use have but not has. Cái chỗ số 1 này nó nói là từ năm 2000, tức là từ năm 2000 đến bây giờ á, thì các bạn phải sử dụng thì hiện tại hoàn thành đơn ở đây. Mà chỗ này English adults nó là số nhiều cho nên phải dùng là have chứ không phải là has. Nó phải là have registered mới đúng. The chart shows the percentage of English adults who have registered on the online platform since 2000. Cái biểu đồ nó chỉ được tỷ lệ phần trăm của những người lớn ở nước Anh mà đã đăng ký trên một cái kênh trực tuyến từ năm 2000. So you can see number 2, the number of women, the number of women who have accessed the site. The number of women who have accessed the site. So number 2, you have to choose has increased because this says since 1995 until now. And also, who have accessed the site is a relative clause to provide information about the word women. But the thing here, the number of women, so the word number
it's the main noun in here. So number is singular, so you have to choose has increased by more than 5 times since 1995 here. Số lượng phụ nữ mà đã tiếp cận được cái vị trí này nó đã gia tăng khoảng hơn 5 lần từ năm 95. Từ năm 95 tức là từ năm 95 đến bây giờ mình phải dùng hiện tại hoàn thành. Còn cái chỗ này thì tại sao phải là has chứ phải là have increased? Tại vì các bạn coi là cái who have access the site nó là mệnh đề quan hệ, nó bổ nghĩa cho cái chữ women này. Còn nguyên cái đống này the number of women, số lượng phụ nữ, thì cái chữ số lượng này nó mới là cái danh từ chính ở đây. Mà đầu number nó lại là số ít, cho nên là phải chia là has increased. The number of women who have accessed the site has increased by more than 5 times since 1995. Số lượng những người phụ nữ mà đã tiếp cận cái website, cái trang trực tuyến này nó đã gia tăng hơn 5 lần từ năm 95. Number 3. The proportion of men with online access to the platform rose to 32% in 2005. So in 2005, it means you only consider that time in the past. So you have to use past simple. Vào năm 2005 tức là mình chỉ tính cái thời điểm đó trong quá khứ thôi, cho nên phải dùng quá khứ đơn không? Cho nên là rose mới đúng. The proportion of men with online access to the platform rose to 32% in 2005. Cái tỷ trọng của những người đàn ông với sự tiếp cận trực tuyến với cái website này, với cái nền tảng này đã gia tăng đến đúng con số 32% luôn vào năm 2005. Lên đến đúng cái con số 32% luôn nha các bạn vào 2005. Ok. Các bạn nhớ sự khác biệt giữa increase đi decrease to với lại by không? Thì nếu mà dùng chữ to á, tức là nó lên hoặc giảm, nhanh đi lên hoặc là giảm xuống đến đúng cái con số đó luôn. Còn nếu mà dùng chữ by ấy, nó là một cái khoảng nào đó. Okay, if you remember, if you use increase or decrease or rise to, it means it will arrive at exactly 32%. But if you use the preposition by, it means you increase by that amount only. Gia tăng một cái khoảng đó thôi. So in this case, it increased to exactly that 32%. So you have to use preposition to here. Kiểu này nó lên đến đúng cái con số 32% luôn, cho nên là mình phải dùng là giới từ to ở đây. Number 4. The figure for women with online access to films has risen. Rise, rose, risen. Has risen each year. So number 4 is has risen. Số 4 là has risen each year, because each year means it's happened in the past and it continues on until now. Mỗi năm thì là nó sẽ diễn ra trong quá khứ rồi, và nó cứ từ từ mỗi năm nó diễn ra cho đến hiện tại vẫn diễn ra luôn. Mình phải dùng là hiện tại hoàn thành không? You have to use present perfect in here. However, the word figure is the main noun here, so you have to use has but not have. Cái chữ the figure for women with online access to film thì cái chữ figure mới là cái danh từ chính, nên figure là số ít, mình phải chia là has chứ phải là have. So the figure for women with online access to films has risen each year. Cái con số cho phụ nữ với sự tiếp cận trực tuyến đối với những cái phim ảnh nó đã gia tăng mỗi năm. So you can see women it's increasing each year, right? Cái mỗi năm cứ tăng nè, đó. Number 5. However, British women have overtaken British men in online film registration since 2006. So number 5 is have overtaken. First thing is because since 2006, it means since 2006 until now. So you have to use present perfect tense in here.
And also women, it's plural, so you have to use have overtaken. Cái chỗ này là từ năm 2006, tức là từ 2006 đến bây giờ thì là mình phải dùng hiện tại hoàn thành không? Mà cái chữ British women, cái chữ women là phụ nữ số nhiều, mình phải chia là have overtaken mới đúng. However, British women have overtaken British men in online film registration, chứ không phải là registration nha, registration since 2006. Tuy nhiên, những người phụ nữ nước Anh đã vượt qua mặt những người đàn ông nước Anh về cái chuyện mà đăng ký phim ảnh trên mạng trực tuyến từ năm 2006. So, 2006, about here, you see here. Now the women already overtaken the man here since this point, 2006. Bạn thấy từ cái điểm 2006 này nè, thì là có phải nó đổi chiều không? Từ này là phụ nữ vượt qua mặt luôn nè, từ này là vượt qua mặt đàn ông luôn nè. 2006 nè. See, 2006 they overtake. Alright. Number 6. From 2006 to 2014, there was no big difference in film registration on both sexes. So how do you know if what noun you are going to base on to use whether singular or plural form? So look at this one. No big difference. The word difference here is singular, and so you have to use was in this case. Cái số 6 này phải là was, tại vì cái chỗ này nó nói một cái khoảng trong quá khứ nè, và chỗ này là chữ difference là số ít nè, nó chia theo cái chữ difference nè, là phải là was. So this is a past time. 2006, 2014 is past time, and difference it's in singular, so you have to use was in this case. From 2006 to 2014, there was no big difference in film registration of both sexes. Từ năm 2006 đến năm 2014 đã không có sự khác biệt nào về sự đăng ký phim ảnh cho cả hai giới tính này. So 2006, 2014 until here. You can see that for women it's nearly the same. For men it increases very slowly. Cái chỗ này là 2006 đến 2014 là cái chỗ này bạn thấy nè, women nó không tăng mấy đâu. For men nó cũng không có tăng mấy, nó tăng lên chút xíu à. Cho nên mới là không có sự biến đổi lớn là như vậy á. So this is no big difference, you can see here. Number 7. Between 2014 and present, the total number of people accessing the platform has grown impressively each year. You see each year, right? So each year it means happened in the past and affecting the present right now until now. And also look at this one, between 2014 and present. So a past time and then still affecting the present. So you have to use present perfect simple. Đó, giữa năm 2014 và hiện tại, tức là từ quá khứ mà ảnh hưởng, còn ảnh hưởng hiện tại luôn, phải dùng là cái hiện tại hoàn thành đơn không? And here, the total number of people accessing the platform. So the word number is the main noun here. So you have to use singular form. Has grown. Has grown. Cái chỗ này, tổng của số người mà tiếp cận với lại cái platform này, thì cái chữ số người number này nó mới là cái từ quan trọng nhất, nó là số ít, cho nên phải chia là has grown impressively each year. Between 2014 and present, the total number of people accessing the platform has grown impressively each year. Giữa năm 2014 và hiện tại, cái tổng số người mà tiếp cận với cái platform này nó đã tăng trưởng một cách ấn tượng mỗi năm. So look at 2014 and the present. You can see that it increases a lot. This is an impressive increase. So you can see here from 40% all the way to 80, 85, 90%. That's like a
That's like a nearly 2.5 times increase. So that's impressive increase. Cái chỗ này từ 214 lên đến tận khúc nào là bây giờ hiện tại là nó tăng gần đến 40 đến gần 90, tức là cỡ khoảng hơn 2 lần. Hơn 2 lần, 2 lần rưỡi gì đó. Thì đó là một cái sự tăng ấn tượng đó các bạn. Okay, number 8. In 2019, the percentage of female registration reached, past simple, quá khứ đơn, reached 90%, and it remained, quá khứ đơn luôn, past tense, remained unchanged since then. So it only talk about a point in the past, so you have to use past tense. Chỗ này chỉ nói về một cái điểm trong quá khứ thôi, là năm 2019 chứ, cho nên các bạn phải dùng là quá khứ đơn. Okay, so here 2019 is here, around here, khoảng khúc này nè. Vào năm 2019, cái tỷ lệ phần trăm của những cái sự đăng ký của người nữ nó đạt được con số 90% và nó remain unchanged, nó vẫn giữ nguyên không đổi từ khúc đó. Wait, so number 8 has remained, sorry. Because here you have since then, it means it happened in the past and affect the present as well. So here you have to say it has remained unchanged. Cái chỗ này phải là has remained unchanged mới đúng nha các bạn. Tại vì có chữ since then nè, từ lúc đó, tức là từ quá khứ nó ảnh hưởng đến bây giờ luôn, từ lúc đó đến bây giờ. So reached and has remained unchanged. Number 9. However, so from 2015 until the present, it's affect the present as well. So you have to use the present perfect here. Cái chỗ này là từ 2015 cho đến cái thời điểm hiện tại thì đương nhiên là nó phải dùng quá khứ hiện tại hoàn thành rồi. However, it has taken from 2015 until the present for men to reach the same level. Tuy nhiên nó đã tốn từ năm 2015 cho đến hiện tại để cho những người đàn ông có thể đạt được cùng mức độ như vậy. So has taken 2015 until the present to reach the same level. Đó, từ cái 25 đến cái khúc now này nó mới đạt được đúng số 90% cho men nè các bạn. Trong khi đó nữ là đến từ năm 2019 nó đã đạt được 90% rồi. So it's like all the way until now men reach 90%, but women in 2019 they have already reached 90% here. So it means that it has taken from 2015 until the present for men to reach the same level. Tức là có nghĩa là nó tốn từ 2015 đến cái hiện tại lận để cho những người đàn ông đạt được cùng mức độ. Okay. Now let's move on to 1.7. You have to underline the correct form of the verbs in this letter. So this is a letter from someone to another someone, from someone to someone else, and you have to underline the correct form of the verbs. Trong cái lá thư này ở 1.7 các bạn phải điền và các bạn phải gạch dưới chọn cái dạng mà chính xác của những động từ trong cái lá thư này. So basically, look at this one now. Dear Maggie, number 1 is I've just received your gift and it's exactly what I needed. So people often say I've just received something because receive, it's an action that is very fast. You received it. It's not continuous, right? So I've just received. Cái chỗ số 1 này là I've just received bởi vì cái hành động mà nhận á, nó chỉ là nhận một phát là nhận thôi, chứ không có mang tính tiếp diễn đang nhận, you know. Nó chỉ có nhận một cái thôi, cho nên là nó sẽ không, nó thường là dùng cái dạng tiếp diễn các bạn. So cho nên là số 1 là I've just received your gift. I've just received your gift and it's exactly what I needed. Tôi mới, hay Maggie thân mến, tôi mới nhận được quà của chị và nó chính xác là cái mà tôi cần luôn. So I've just received, you see here. Okay. Thank you so much for your kindness. You have been such a good friend. So until now, from the past,
until now she's still a good friend. So you have to use I have been such a good friend. So if she was a good friend and now she no longer is a good friend, then you can choose you were such a good friend. So be careful. Those two mean different. Hai cái cách này nó khác nhau về nghĩa các bạn. Nếu mà các bạn nói là cô này đã từng là một người bạn tốt, bây giờ hết là người bạn tốt rồi, thì chọn là you were. Nhưng mà trong trường hợp này đương nhiên là đến bây giờ cô vẫn còn là bạn tốt, cho nên là phải là you have been such a good friend. So number 2, you have been such a good friend. Thank you so much for your kindness. You have been such a good friend. Cảm ơn chị nhiều, cảm ơn bạn nhiều cho cái sự tử tế này. Bạn thật là một người bạn tốt. Trước giờ bạn là một người bạn tốt. How's the project? Dự án sao rồi? So number 3 is actually, have you been working on it a lot lately? Chị đã và đang làm cái dự án này nhiều lắm gần đây đúng không? Have you been working on it a lot lately? So here, Maggie, here, Holly, which is the person who wrote this letter, want to imply that the action is working, want to emphasize the action of working on it. So she's using present perfect continuous here. Trong trường hợp này, cái người viết cái lá thư này là Holly nè. Cô muốn nhấn mạnh cái hành động là working, cho nên cô mới dùng hiện tại hoàn thành tiếp diễn ở đây. Have you been working on it a lot lately? Chị có làm cái dự án này nhiều lắm gần đây không? Có làm không? Dự án đó nhiều lắm gần đây không? Last week I heard Jared complaining about how much time you spent dealing with it. So number 5 is have spent or spent. It's up to you. Number 4 is heard because last week, okay? So quá khứ đương nhiên là I heard, right? I heard Jared complaining about how much time you spent or have spent dealing with it. So it could be the past, so spent, or if Maggie is still has spent time dealing with the project, you can use the word have spent. If she's still doing it right now, so you can use have spent. Cái số 5 này là có thể dùng spent quá khứ, tại vì nói chuyện quá khứ mà. Hoặc là nếu mà trong ngữ cảnh này cái cô Maggie này vẫn còn đang dành thời gian đương đầu với cái dự án này thì là nó liên quan hiện tại. Các bạn vẫn có thể chọn have spent luôn. You have spent dealing with it. So last week I heard Jared complain about how much time you spent or have spent dealing with it. Tuần rồi tôi có nghe Jared phàn nàn về cái chuyện mà chị dành bao nhiêu thời gian đương đầu với cái dự án này. But hey, nhưng mà hey, it's hard dealing with all the work when having children. Thiệt là khó khi phải đương đầu với tất cả công việc khi mà có trẻ nhỏ. About me, I have thought about how I can improve my business the whole morning. So number 6 is basically, even though think it's a state verb, so it normally doesn't have a continuous form. But if the person want to emphasize the verb to think, they can still use the continuous form. I've been thinking about how I can improve my business the whole morning. So number 6, the answer is actually, it can be I have been thinking or I have thought, okay, about how I can improve my business the whole morning. So the whole morning is still not complete yet. So you can choose I've thought as well as I've been thinking. Thực sự là cái hành động think, nếu mà muốn nhấn mạnh cái hành động là đang nghĩ á, thì có thể dùng dạng tiếp diễn hay hiện tại hoàn thành tiếp diễn được, nhưng mà có thể suy nghĩ theo kiểu là tôi đã nghĩ về cách mà cải thiện doanh nghiệp của tôi nguyên buổi sáng vẫn chưa hoàn thành, cho nên có thể dùng chữ I've thought cũng được. I've thought or I've been thinking about how I can improve my business the whole morning. Tôi đã nghĩ về cái cách mà tôi có thể cải thiện doanh nghiệp của tôi nguyên cả buổi sáng nay. And I have come up with a new ideas. So people don't say have been coming up,
Because to come up with something, it's a single completed action. It's not continuous. Cái hành động mà tìm ra được một vài ý tưởng nó không có mang tính tiếp diễn các bạn. Cái từ mà come up with nó không có tiếp diễn được. Cho nên số 7 phải là I have come up with a few ideas. So number 7 is I have come up with a few ideas. I think here here's the answer is a bit wrong. Cái chỗ này câu hỏi trả lời nó hơi sai nha các bạn. Nó chỉ có have come thôi nha. So here I think I have come up with a few ideas on how I can make it run more efficiently. So I should delete this one. Yes, there you go. I have come up with a few ideas on how I can make it run more efficiently. Tôi đã tìm ra được một vài ý tưởng về cái cách mà tôi có thể làm nó vận hành hiệu quả hơn. Recently, the cost have been, because cost here is plural, you have to choose have been. Chứ cost này là số nhiều nè. Những cái giá thành, những cái chi phí, you have to choose have been, phải chọn have been mới đúng, số nhiều mà. Recently, the cost have been a bit high. Gần đây tức là vẫn còn ảnh hưởng đến hiện tại. So recently it means in the past and it's affecting the present right now. Recently the costs have been a bit high. Gần đây mấy cái chi phí nó hơi bị cao đấy. And I figured that I need to make cutbacks in a few departments. Or number 9, actually, you can choose both. Actually, you can say that she figured it out in the past, or you can say that she have figured it out just recently. Cái số 9 này có thể dùng chữ figured dạng quá khứ nếu mà cổ đã nhận ra trong quá khứ, hoặc có thể dùng cái chữ have figured nếu mà cổ vừa mới nhận ra thôi. Cổ vừa mới nhận ra rằng cổ cần phải cắt giảm một số thứ ở một vài cái bộ phận. So number 9, both are correct. Okay, gần đây giá thành những giá cả nó hơi bị cao và tôi nhận ra rằng tôi cần phải cắt giảm một vài thứ ở một vài bộ phận. So number 10, have you completed your masters? So the verb to complete, it's not continuous. People complete, they're not completing, you know. Cái hành động mà hoàn thành nó chỉ mang tính ngay tức khắc thôi, chứ nó không có mang tính mà tiếp diễn. Một mang tính đơn lẻ thôi, mang tính tiếp diễn. Cho nên người ta chỉ hoàn thành chứ không có đang hoàn thành. So have you completed your masters? So basically Maggie want to ask about whether Holly want to ask whether Maggie have completed her masters until now. So it affects the present now. Cái chỗ này là cái bạn Holly này, bạn muốn hỏi Maggie là chị có hoàn thành cái thạc sĩ của chị chưa? Tức là nó là một cái hành động mà nó ảnh hưởng đến hiện tại. Tại vì ảnh hưởng đến cái công việc của cậu bây giờ có thạc sĩ rồi thì làm được gì đó. So have you completed your masters? But also you can choose did you complete your masters if Holly want to imply that this is something in the past. But normally I would choose have you completed your masters. Cái chỗ này có thể chọn did you complete your masters cũng được, nếu mà Holly muốn nói là bây giờ trong quá khứ anh chị có hoàn thành cái thạc sĩ chưa vậy. Nhưng mà thật sự thường người ta sẽ chọn là have you completed your masters. Bob and I so basically number 11, you can say have been. Bob and I have been so busy taking care of our business because it's still affecting the present right now. So it's still a present situation. It's still affecting the present right now. So you can choose 11 is have been. Normally people talk about something that's still affecting the present right now. Thông thường của người ta họ sẽ nói về cái điều mà nó vẫn đang diễn ra, vẫn đang xảy ra, vẫn đang ảnh hưởng đến cái hiện tại. Cho nên Bob và tôi đã là khá là bận rộn chăm sóc cái doanh nghiệp của chúng tôi. Bob and I have been so busy taking care of our business that we haven't had the time to get back to it. So 12 is haven't had the time to get back to it. Chúng tôi đã quá bận chăm sóc doanh nghiệp chúng tôi, mà cho nên chúng tôi mới chưa có thời gian để quay lại nó nữa, quay lại cái chuyện master. So it here stand for studying for the masters, you know. Cái it này là nó liên quan đến chuyện học master, học thạc sĩ á.
Okay, we so number 13 is we decided to finish it within 2 years. So this is something that happened in the past and then something else occur, you see. Cái cho nên là một cái hành động mà nó diễn ra trong quá khứ, xong một cái hành động khác nó ngán ngang nè, nó cản trở nè. Cho nên 13 phải chọn là decided, quá khứ. So number 13, because something happens that interrupt a plan before, so you have to choose 13 is decided, past tense. We decided to finish it within 2 years, but recent developments have forced us to postpone it. So 14 is forced. Because to force someone to do something, we don't say forcing, you know. We don't normally say forcing someone to do something. Because force, it's just a single completed action. It's not really exactly continuous. Cái hành động bắt buộc ai đó làm cái gì đó, nó không có đang bắt buộc mà nó giống như là phải bắt buộc thôi, nó không có mang tính tiếp diễn lắm. Cho nên là trường hợp số 14 là chỉ có have forced thôi. Recent development have forced us to postpone it. Recent developments have forced us to postpone it altogether. Let me know about your plans, okay? Chúng tôi đã quyết định là hoàn thành nó, tức là hoàn thành thạc sĩ á, trong vòng 2 năm, nhưng mà những sự phát triển gần đây, tức là mấy cái chuyện gần đây á, đã bắt buộc chúng tôi là phải giống như là tạm ngưng nó lại, tất cả luôn. Kể tôi biết về những kế hoạch của chị đi được không? Ok. Thanks again for your gift, Maggie. Cảm ơn lần nữa vì cái món quà của chị, Maggie. Kindest wishes. Những lời chúc tử tế tốt đẹp nhất. Holy. Okay, so this is 1.7. Alright, so we have this one, 1.8. Alright, 1.8. Fill in the gaps with a verb from the box in the past simple, present perfect simple, or present perfect continuous. Alternative answers are possible. 3 thì lần nha các bạn. Điền vào khoảng trống với cái động từ của cái hộp. Trong thì quá khứ đơn, hiện tại hoàn thành đơn và hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Và sẽ có thể có những câu trả lời thay thế những câu trả lời khác đó nha. Okay, so you have all the words here: mention, put, come, lead, bring, read, take, to be, want, to see, include, feel, wonder, write, decide, and have. Okay, so it's a story and you have 18 places, 18 blanks to put in there. 18 chỗ để các bạn điền vào tất cả những từ này. Có thể có những cái câu trả lời khác nha các bạn, cho nên những câu trả lời này chỉ là gợi ý thôi nha. So there could be alternative answers. So my answer is only like suggestive. So basically I just suggest an answer. There might be several other possible answers, okay? Có thể có nhiều câu trả lời khác đó nha. Now, Carl Tumbleweeds is at an interview for a job. He wants to be a tour guide for a local tourist company. Anh này tên là Carl Tumbleweeds, đang ở một cái cuộc phỏng vấn cho một công việc. Anh này muốn trở thành một người hướng dẫn viên du lịch cho một cái công ty du lịch địa phương. So, interviewer: So, Mr. Tumbleweeds, why would you like to apply for this position? Vậy thì ông Tumbleweeds, tại sao ông muốn đăng ký ứng tuyển cho công việc này? Muốn ứng tuyển công việc này, cho vị trí này. So, number one, I have always wanted to be a tour guide. So, number one, it's I have always wanted to be a tour guide. So when I saw your advertisement yesterday, I decided to give it a try. Tôi đã luôn luôn muốn trở thành một người tour guide, tức là một cái điều trong quá khứ nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn và nó còn đến hiện tại luôn. So basically, I have always wanted to be a tour guide. It happened in the past and still affecting the present. Right now, he still wants to be a tour guide.
nó vẫn ảnh hưởng trong quá khứ đến hiện tại luôn. Bây giờ anh vẫn có muốn trở thành tour guide mà, cho nên phải dùng hiện tại hoàn thành ở đây. So you have to use present perfect here. I have always wanted to be a tour guide. But here, yesterday is the past, so you have to use past tense for number 2 and number 3. Số 2, số 3 phải dùng quá khứ đơn, tại vì chữ yesterday là ngày hôm qua nè. Cho nên khi tôi saw your advertisement yesterday, khi tôi thấy cái mẫu quảng cáo công việc này ngày hôm qua, I decided to give it a try. Tôi quyết định là give it a try means try it. Cho nó một cái sự thử, tức là thử nó đi, tôi quyết định thử. Right, so in your CV, you, so number 4 is wrote, right? You wrote that you graduated 2 years ago with a degree in history. History. You wrote that you graduated. Graduated. You graduated 2 years ago with a degree in history. Right, okay. Vậy trong cái CV xin việc của anh, anh viết rằng anh đã tốt nghiệp 2 năm về trước với một cái bằng lịch sử à? Yes, that's true. Vâng, đúng vậy. I have always been interested in. So number 5 is have always been interested in. So interested here is basically an adjective in passive form. Cái chữ interested này đóng vai trò như một cái tính từ ở thể ed dạng bị động các bạn. Hứng thú, trong trạng thái hứng thú. So in the state of being interested in something, trong trạng thái hứng thú. So number 5 is I have always been interested in. Số 5 phải là tôi đã luôn luôn trong trạng thái hứng thú về việc muốn biết thêm về lịch sử, văn hóa và ngôn ngữ. I have always been interested in knowing more about cultures, history and languages. So once again, number 5, it talks about what happened in the past and it's still affecting the present right now and he's still interested. Trong quá khứ anh vẫn có hứng thú và đến bây giờ anh vẫn còn hứng thú, cho nên phải dùng hiện tại hoàn thành. I have always been interested in knowing more about cultures, history and languages. Tôi đã luôn luôn hứng thú về cái chuyện muốn biết thêm về các nền văn hóa, lịch sử và các ngôn ngữ. And I also, number 6 is I also felt that a degree related to that field is what I should aim for. Aim for. I should aim for. Something with lots of traveling, something with lots of traveling and exploring. Exploring. Và tôi cũng cảm thấy rằng, I also felt that, tôi cũng cảm thấy rằng một cái nghề nghiệp, một cái con đường nghề nghiệp liên quan đến cái ngành đó là cái mà tôi nên nhắm tới. Một cái gì mà với rất nhiều chuyện đi lại và khám phá. Something with lots of traveling and exploring. Number 7. It seems that, number 7 is have had. It seems that you have had this interest for some time. So for some time means like it happens in the past and still affecting the present and still happening right now. It's still going on right now. Có vẻ dường như rằng anh đã have had, anh đã có được cái hứng thú này khoảng một số trong một khoảng thời gian rồi. Tức là trong quá khứ nó ảnh hưởng hiện tại luôn, bây giờ vẫn còn hứng thú. So present perfect simple, phải dùng hiện tại hoàn thành đơn đây. It seems that you have had this interest for some times. We are looking for someone who is energetic, knowledgeable and has good interpersonal skills. Chúng tôi đang tìm ai đó mà energetic, mà đầy năng lượng, có kiến thức và có cái kỹ năng tương tác giữa con người với nhau tốt. But as I number 8 is but as I have seen for myself, nhưng mà tôi đã nhìn thấy, tự mắt tôi nhìn thấy. As I have seen for myself, you look like the right person for the job. Anh nhìn như là một cái người rất phù hợp công việc này, như tôi đã nhìn thấy rõ ràng trước mắt tôi nè. Anh là cái người phù hợp công việc này. But as I have seen for myself. So right now, the interviewer still see Cole. And it happened since the moment he walked into the room
to be interviewed until now, still happening. Cái hành động mà tôi vẫn nhìn thấy anh call này nó bắt đầu từ khi mà anh bước vô cái phòng phỏng vấn, và cái ông interview này, anh người interview này vẫn nhìn thấy ông call luôn ngay lúc này, cho nên phải dùng hiện tại hoàn thành. You should use present perfect simple in here. As I have seen for myself, you look like the right person for the job. Như tôi đã tự mắt nhìn thấy, anh có vẻ như là một người phù hợp với công việc này. Oh, thank you. So, are there any other requirements for this job? I have been wondering about this. Tôi đã và đang tự hỏi về điều này. I have been wondering about this. So, at this moment, he's still wondering. And in the past, he's still wondering when he saw this advertisement as well. So, maybe Carl is want to emphasize the action he wondered, you know. Cái chỗ này có thể là Carl muốn nói là muốn nhấn mạnh cái hành động là anh đang wonder, anh đang tự hỏi, muốn nhấn mạnh hành động đó, có thể dùng dạng hiện tại hoàn thành tiếp diễn. You can use a present perfect continuous if he wants to emphasize the action of wonder here. Or if you want to mention that he is still wondering about this at the moment he's talking. Maybe. Có thể là muốn nhấn mạnh là anh vẫn còn đang wonder cái hành động này lúc mà anh đang nói luôn á. So number 9, I have been wondering about this. Oh, thank you. So are there any other requirements for this job? I have been wondering about this. Oh, cảm ơn ông bà. Vậy thì có bất kỳ cái đòi hỏi nào cho công việc này không? Tôi đã và đang tự hỏi về điều này. I have been wondering about this. Number 10. Yes, number 10 is as I have included in the job description. Như là tôi đã thêm vào trong cái mô miêu tả công việc. So basically, number 10, you can say number 10 can be included as well, past tense. Or you can say as I have included in the job description. So the verb to include something, it's not really continuous, you know. So basically included or have included. Cái số 10 này có thể là quá khứ đơn hoặc là hiện tại hoàn thành đơn được included, hoặc là in word. Nó có thể là included hoặc là have included. Tại vì có thể là anh này ông đã include, ông đã thêm trong quá khứ, hoặc là đến bây giờ ông thêm quá khứ nhưng mà nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn, thì có thể dùng là have included cũng được. Nhưng mà không thể nào dùng dạng tiếp diễn, tại vì động từ to include thêm vào nó không mang tính tiếp diễn. It's not continuous, so include is not continuous. You cannot use have been including, you know, you cannot use that. So number 10, as I included or as I have included in the job description, we need candidates who can speak Spanish, Russian or French, preferably, I think it's preferably to foreign languages, because recently a lot of tourists from those countries have come. So 11 have come to this town, and some of them were not or weren't able to speak English well. So the action that recently a lot of tourists have come to this town, you have to use because of recently, right? You have to use have come. Bởi vì cái chỗ số 11 này, bởi vì cái chữ recently nào gần đây, mình phải dùng chữ have come này. And number 12, some of them weren't able to speak English well. So they came to town and because they could not speak English well. So 12 talks about their ability in the past. Cái số 12 nói về cái khả năng của họ trong quá khứ. Thì cái lúc mà họ đến họ không nói tiếng Anh được. It talks about their ability in the past. So some of them weren't or were not able to speak English well. Which 13 is which has led to misunderstanding, mà nó đã dẫn đến những sự hiểu sai, hiểu lầm. So number 13, because the tourists
The tourists have come recently to this town, so of course they have led to misunderstanding because of their inability to speak English. Đương nhiên số 11 và 13 nó phải là have come và have led. Tại vì gần đây một số những người mà tourist đã đến cái đất nước này, nó ảnh hưởng đến hiện tại chứ. Còn số 13 thì đương nhiên nó vẫn bây giờ nó vẫn còn ảnh hưởng, vẫn còn gây ra sự hiểu sai cho đến bây giờ luôn. Cái số 12 các bạn sẽ thấy tranh luận là tại sao số 12 không phải là have not been able to speak English well. Well, you might ask me why number 12 is not haven't been able to speak English well. Well, this is a bit controversial. Nó vẫn còn mang tính tranh luận nha. So I think number 12 could be haven't been able to speak English well, or were not able to speak English well. If you want to say that for a special occasion in the past that they were not able to speak English well, you can use weren't. Nếu các bạn muốn nói một cái dịp cụ thể trong quá khứ mà họ đã không thể nào nói tiếng Anh được thì mình có thể dùng là weren't hoặc were not able to speak English well. Hoặc là muốn nói về cái chuyện nó vẫn còn ảnh hưởng bây giờ luôn, họ vẫn còn đến bây giờ vẫn còn không thể nói tiếng Anh được tốt, thì có thể dùng là haven't been able to speak English well. So if you want to say like it's still affecting the present right now, until now they have not been able to speak English well, then you use present perfect simple. Alright. We need candidate. Chúng tôi cần những người ứng viên công việc mà có thể nói được tiếng Tây Ban Nha, tiếng Nga và tiếng Pháp. Preferably, chúng tôi sẽ thích hơn nếu mà có 2 cái ngôn ngữ nước ngoài. Bởi vì gần đây rất là nhiều cái du khách từ những cái đất nước đó đã đến cái thành phố này và một số họ đã không thể nào nói tiếng Anh tốt được mà đã dẫn đến một số sự hiểu sai. Number 14 is so for years he mentioned that it happened in the past for many years and until now he's still learning language. He's still doing language classes, right? So you have to use present perfect for 14. But which one? Cái số 14 này nó nói là cho nhiều năm rồi tôi đã và đang học những cái lớp ngôn ngữ, tức là nó phải là hiện tại hoàn thành, nhưng mà cái nào? So 14 is I have been taking or I have taken language classes for years. So if he wants to emphasize the action of to take class, you can use have been taking language classes. However, if he wanted to talk about how many years or how many times he have taken language classes, he can use I have taken. Cái chỗ này nếu mà Carl muốn nhấn mạnh là anh đã và đang học những lớp ngôn ngữ cho nhiều năm, muốn nhấn mạnh là bao nhiêu lâu á, thì dùng là for years nè, thì là dùng cái dạng hiện tại hoàn thành tiếp diễn được. Hoặc là có thể hiểu là ảnh muốn nhấn mạnh cái hành động là taking classes. Còn nếu mà muốn nói về cái chuyện là trước và giờ đã học được những cái lớp ngôn ngữ hàng nhiều năm rồi thì có thể dùng là have taken language classes. I have taken or I have been taking language classes for years, so I can speak French and Spanish quite well. I'm now at B2 level in both. Tôi đã và đang hoặc là tôi đã học những lớp ngôn ngữ cho nhiều năm, cho nên tôi có thể nói được tiếng Pháp và tiếng Tây Ban Nha khá ổn, khá tốt. Tôi đang ở trình độ B2 ở cả hai ngôn ngữ này. Okay. Perfect, tuyệt vời, hoàn hảo. 15. So 15 is basically, have you brought your language certificate with you? So the interviewer want to ask if Carl have brought the language certificate with him, so he can show it to him right now, can show it to the interviewer right now. It affects the present. Đây là một cái hành động mà ảnh hưởng đến hiện tại. Đó là hỏi là ảnh có đem mấy cái giấy chứng minh nhận ngôn ngữ không? Tại vì nó ảnh hưởng đến hiện tại, ảnh có thể show ra được cho người interviewer này biết đó là một cái sự ảnh hưởng đến hiện tại đó. Have you brought your language certificate with you? Anh có đem mấy cái giấy tờ chứng nhận ngôn ngữ với anh không? 16. Yes, 16 is yes, I have put
dump in my folder. Tôi có đặt nó vào trong cái folder, cái tập tin, cái tập này của tôi nè. Together with my CV, cùng với cái CV của tôi. I have put them in my folder. So basically, if someone asks you in present perfect tense, you should answer in the same tense, right? Nếu mà người nào đó hỏi mình ở cái thì hiện tại hoàn thành đơn á, thì mình cũng nên trả lời lại y chang như vậy, cũng thì đó luôn. Yes, I have put them in my folder together with my CV. I have a question regarding the salary. Tôi có một câu hỏi liên quan đến cái tiền lương tháng. As I 17 is as I read or have read. As I read or have read. Như tôi đã đọc, hoặc là tôi đã đọc mà nó có ảnh hưởng đến hiện tại thì là have read. As I read, như tôi đã đọc trong quá khứ, hoặc là as I have read, so it's still affecting the present. I have the knowledge now. Cái số 17 có thể là read nếu mà trong quá khứ tôi đã đọc, hoặc là có thể dùng have read nếu mà muốn nhấn mạnh là tôi mới có kiến thức. Do tôi đọc tôi mới có kiến thức bây giờ, nó ảnh hưởng đến hiện tại. Have read. As I read or as I have read, you mentioned about the performance bonuses. So basically, what was mentioned about the performance bonuses was already mentioned in the job description, so it's in the past. Cái mà nó đã nêu lên trong cái job description, cái miêu tả công việc á, thì nó đã là một thứ đã diễn ra rồi trong quá khứ. You mentioned about the performance bonuses. As I read or have read, you mentioned about performance bonuses. How are they calculated? Như tôi đã đọc, ông có nhắc đến cái thưởng do thành tích. Chúng được tính toán như thế nào vậy? Well, our company is very fair. Our company is very fair regarding fair is very fair regarding payment. So if our customers, in this case the tourists, feel very satisfied about their overall experiences, you will get up to a 25% bonus based on your base salary. And if they come back and use our services again, you will get another 30% bonus. Do you have any more questions? No, that's all, thank you. Well, công ty chúng tôi rất là công bằng khi mà nhắc đến sự trả tiền, trả phí, sự trả lương. Vậy nếu mà khách hàng của chúng tôi trong trường hợp này, những cái người mà khách du lịch á, cảm thấy rất là mãn nguyện về những cái trải nghiệm chung của họ, thì anh sẽ nhận được lên đến 25% thưởng dựa vào cái lương cứng, cái lương cơ bản, lương base, lương cứng của anh. Và nếu họ quay lại và sử dụng dịch vụ chúng tôi lần nữa thì anh sẽ lấy thêm được một cái 30% thưởng nữa. Another luôn á, tức là cộng dồn vào thêm. So cộng dồn vào thêm, nhận được thêm 30% thưởng nữa. Anh có bất kỳ câu hỏi gì không? Không, hết rồi, cảm ơn ông. Okay, so 1.9 you have to answer this question about yourself. So basically, just have to answer this question by yourself. Just write it down. Try to be correct in terms of grammar. Okay. Cái 1.9 là các bạn buộc phải viết ra câu trả lời về chính các bạn. Ráng làm sao đừng có sai về chính tả, đừng có sai về ngữ pháp như các bạn. Number 1. How long have you been studying English? Anh chị đã và đang học tiếng Anh được bao nhiêu lâu rồi? So this question regard how long. Cái câu này nó liên quan đến chuyện bao nhiêu lâu. Where did you study English? Anh chị học tiếng Anh ở đâu vậy? Anh chị đã học tiếng Anh ở đâu vậy? Number 3. Have you studied any other languages? If yes, which ones and for how long? Anh chị có đã học được thêm bất kỳ ngôn ngữ nào khác chưa? Nếu có thì ngôn ngữ nào vậy? Bao nhiêu lâu vậy? Number 4. Have you traveled to many places? Or where have you been to? Anh chị có đã đi du lịch đến, anh chị có đã đi lại đến nhiều nơi chưa? Đi du lịch đến nhiều nơi chưa? Và anh chị đã đến đâu rồi? Number 5. How has your life changed over the past 5 to 10 years? Cuộc sống của anh chị đã thay đổi thế nào trong vòng 5 đến 10 năm vừa qua? Alright. Alright, now let's come to the test practice part. So in exercise 1.10, you have a listening part.
This is audio file 7B. You will hear a lecture about vaccination. Listen and circle the correct answers for the sentences or the questions below. Thì cái bài mà 1.10 này của cái đi phần D test practice nó sẽ mô phỏng một cái bài test listening, một bài test nghe, và các bạn sẽ mở cái audio file số 7B thì các bạn sẽ nghe một cái bài giảng về cái chuyện chích ngừa vaccine đó. Thì các bạn được yêu cầu là nghe và khoanh tròn cái câu trả lời đúng của những cái câu hoặc những câu hỏi bên dưới. Okay, so you have in total 10 questions or answers. Tổng cộng 10 câu. Okay, so basically I'll go through the audio file first. So I will read it out loud and clear so you can follow my pronunciation, okay? Please pay attention to the ending sound, how long the vowels, how long the words are. Is it double consonants? Is it double vowels? Is it long E, long oo or something like that? And the third one is, of course, the stress pattern in a word. Which syllable receive a stress and intonation in a sentence? Of course, you have to be careful with that. Nào, bây giờ mình sẽ qua cái phần audio script ở cuối sách. Mình sẽ đọc nó to, đọc rõ và mình sẽ dịch nghĩa. And I'll translate as well. Các bạn chú ý 4 cái giùm mình khi mà luyện phát âm nha các bạn. Đọc từ từ thôi. Thứ nhất đó là độ dài ngắn của cái âm đó, cái kéo dài hay không, cái đó quan trọng. Âm cuối của từng từ, những âm mấy trong một từ, và cái intonation là cái ngừng ngắt trong câu á. Alright, let's go. Dr. Lucy Hepburn is a microbiologist and a medical doctor. She is giving a short lecture about vaccinations. Bà này là bác sĩ Lucy Hepburn, hoặc là có thể là tiến sĩ Lucy Hepburn, là một nhà sinh vật, một nhà gọi là vi khuẩn học, microbiologist là cái người học về những con nhỏ xinh á, vi khuẩn á, microbiologist, và một bác sĩ y khoa. Bà này đang cho một cái bài giảng ngắn về chuyện chích ngừa vaccine. Good afternoon and welcome to this talk about vaccination. Chào buổi trưa và chào mừng mọi người đến với bài nói này về chuyện chích ngừa vaccine. For those of you who don't know, the word vaccine derives from the Latin word vacca for cows. This term was established in 1796 by English physician Edward Jenner, who injected people with the mild cowpox virus. The mild cowpox virus extracted from cows in order to protect them against the deadly smallpox infection. This was the world's first vaccine. Incidence of death from smallpox decreased greatly following mass vaccinations, and now it's no longer a threat to humanity. Cho những người trong các bạn mà không có biết thì cái từ vaccines nó có nguồn gốc nó có nguồn gốc từ cái từ tiếng Latin là vacca, là những con bò á. Cái khái niệm này được thiết lập vào năm 1796 bởi bác sĩ người Anh là Edward Jenner, mà người này đã tiêm vào những cái người tiêm vào con người ta với cái con vi khuẩn đậu mùa ở con bò á, mà nó khá là mild, nó chỉ nhẹ thôi, dạng đậu mùa ở bò mà nhẹ thôi. Cái con vi khuẩn này nó extracted, nó được lấy ra từ những cái con bò để mà làm việc này làm gì? Để mà bảo vệ họ, tức là những con người này nè. Them here is the people. Để bảo vệ họ khỏi cái
chuyện bị nhiễm cái smallpox là đậu mùa mà chết người đó. Đây đã là cái vaccine đầu tiên trên thế giới. Incident, những chuyện xảy ra, những cái vụ mà chết người từ cái đậu mùa nó đã giảm một cách rất là lớn theo sau cái chuyện mà chích ngừa vaccine theo diện rộng, và bây giờ nó không còn là một mối nguy cơ đối với loài người nữa. In the 19th century, the French chemist and microbiologist Louis Pasteur continued the study, and he came up with the vaccines against anthrax and rabies. These diseases were untreatable at that time, and the fatality rate was close to 100%. These days, if you get bitten by a wild animal, you must go to the hospital for a rabies shot immediately. Otherwise, within a few weeks, your body will develop the nasty symptoms of rabies, and then death becomes inevitable. Thanks to the work of Louis Pasteur, millions of lives have been saved to this day. Vào thế kỷ thứ 19, nhà hóa học người Pháp và cũng là nhà sinh vật học Louis Pasteur đã tiếp tục cái nghiên cứu này, và ông ta đã phát hiện ra được cái vaccine chống lại bệnh anthrax là bệnh than và bệnh rabies là bệnh dại. Những cái bệnh này đã gọi là không thể trị được, untreatable ở cái thời đó, và cái tỷ lệ tử vong đã gần với số 100% luôn đó. Ngày nay, nếu các bạn bị cắn bởi một con động vật hoang dã, các bạn bắt buộc phải đi đến bệnh viện ngay lập tức. Các bạn phải đến bệnh viện ngay cho một cái gọi là vaccine chích ngừa bệnh dại ngay lập tức. Nếu không thì trong vòng một vài tuần, cơ thể các bạn sẽ phát hiện ra những cái triệu chứng rất là kinh dị, rất kinh khủng của bệnh dại, và sau đó cái chết trở nên không thể tránh khỏi. Death becomes inevitable. Nhờ vào cái việc nghiên cứu của Louis Pasteur, hàng triệu mạng sống đã được cứu sống đến ngày hôm nay. Millions of lives have been saved to this day. Let's continue. It's definitely worth knowing how vaccines are made. There are several methods. The oldest method is to inoculate healthy people with a mild bacteria or virus of the same family to the ones causing deadly diseases, which was precisely what Dr. Jenner did. Then we have the method of inactivating the bacteria or viruses of the target disease to the point that it cannot cause disease anymore. Thanks to the components of it, such as protein shells, the body can learn how to fight against the real disease-causing bacteria or viruses when injected. However, the risk of the pathogens, the bacteria or viruses, reverting and becoming deadly again is still a risk. These days, newer methods of creating vaccines, such as mRNA or vector vaccines, have received a lot of attention from the science and health communities. These new vaccines have been thought to minimize the risk while potentially improving the efficacy of the vaccines. Improving the efficiency of the vaccines
Needless to say, more research is still needed. Still needed. Okay, it's definitely worth knowing. Chắc chắn là đáng biết. Chắc chắn là rất đáng để biết vaccine nó được tạo ra như thế nào. Có nhiều phương pháp lắm. Cái phương pháp cổ nhất luôn là inoculate, là chích vào những cái người khỏe mạnh với một cái con vi khuẩn hay con virus mà nhẹ của cùng cái gia đình, của cùng một cái họ, đối với những cái con mà gây ra cái bệnh chết người đó. Mà điều này chính xác là điều mà ông Dr. Jenner đã làm. Điều này chính là điều ông Dr. Jenner đã làm. Sau đó chúng ta có cái phương pháp là làm cho bất hoạt, inactivate là làm cho nó mất đi hoạt tính, bất hoạt cái con vi khuẩn hoặc là virus của cái bệnh đang nhắm tới, or the target disease, đến một cái mức mà nó không thể gây ra bệnh nữa. Đó là hai cách. These are two methods. Thanks to the component, nhờ vào những cái thành phần của nó, ví dụ như là cái lớp vỏ proteins đi, thì cơ thể có thể học cách đấu tranh chống lại cái bệnh, cái con vi khuẩn hay là virus thực sự mà gây ra bệnh khi mà nó được chích vào, khi được tiêm vào. Tuy nhiên, cái nguy cơ của những con pathogens hay là những gen là gây ra nè, patho là bệnh nè, những thứ gây bệnh. Cái nguy cơ của những con gây bệnh, tức là những con vi khuẩn hay là viruses, nó revert, nó quay trở về, nó quay trở lại và nó trở nên chết người lần nữa, thì nó vẫn còn là một cái nguy cơ như thế, nó vẫn có thể nó bật ngược trở lại, nó trở thành chết người. Ngày nay, những phương pháp mới hơn của chuyện tạo ra những cái vaccines, ví dụ như là messenger RNA, mRNA, hay còn gọi là vaccine hay là vaccine vector, hai phương pháp mới này đã nhận được rất nhiều sự chú ý từ những cộng đồng sức khỏe và khoa học. Những vaccine mới này đã được người ta đã nghĩ là sẽ làm giảm tối thiểu cái nguy cơ, trong khi mà nó làm cải thiện một cách đáng kể cái sự tính hiệu quả của cái vaccine đó. Không cần phải nói thì vẫn cần phải có nhiều nghiên cứu hơn nữa. Okay, let's continue. This is a big one. Okay, I'm just gonna read into here. Okay, chỉ đọc đến đây thôi nha. However, there have always been many people who reject vaccines throughout the years. Take the COVID-19 pandemic as an example. When it broke out at the beginning of the year 2020 or 2020 as well, many nations scrambled to make vaccines against it, and roughly 5 or 6 vaccines were being developed while the whole world was struggling to contain the deadly disease. But these vaccines also received protest and disapproval from the anti-vax community. This is not the first time that there have been concerns and oppositions from the anti-vaccine community, as they have always been cynical about the safety of these man-made chemical products. Tuy nhiên đã luôn có nhiều người mà họ reject, họ không chấp nhận, không thừa nhận vaccine xuyên suốt nhiều năm. Lấy cái đại dịch Covid-19 như là một cái ví dụ đi. Khi mà nó nổ ra ở lúc đầu của năm 2020, nhiều đất nước scramble, giống như là lao vào tạo vaccine chống lại nó. Và cũng gần như là 5 hoặc 6 loại vaccine lúc đó đang được phát triển, trong khi nguyên cả thế giới đang gồng mình, struggling là bị gặp khó khăn, nó gồng mình lên để mà, không phải contain là chứa đựng đâu, gồng mình lên để mà ngăn chặn, tìm cách mà chặn nó lại, không cho nó nhăn ra chặn nó lại, cái bệnh chết người này. Nhưng mà những cái vaccine này cũng nhận được những cái sự protest, là biểu tình nè, những cuộc biểu tình nè, và sự không đồng thuận từ cộng đồng chống tiêm vaccine, the anti-vax community. Đây không phải là lần đầu tiên mà đã có những cái nỗi lo và sự chống đối lại từ cộng đồng anti-vax, từ cộng đồng chống tiêm vaccine.
Bởi vì họ đã luôn luôn cynical là doubtful, luôn luôn nghi ngại về tính an toàn của những cái sản phẩm hóa chất được tạo ra bởi con người này. Let's continue. There were many incidents of parents refusing to let their children be vaccinated for measles, mumps, or rubella, stating that the vaccines were evil, harmful, or unnatural. As a result, the recurrence of those diseases have been ongoing, and small outbreaks have happened in many places in the world. The irony is, once contracted with a deadly diseases that could have been prevented easily with a vaccine, anti-vaxxers show their regret, but often it's already too late. I hope that all of you here understand the importance of getting vaccinated. Đã từng có nhiều cái vụ xảy ra của những cái vụ mà của cha mẹ từ chối để trẻ nhỏ của họ được tiêm vaccine cho cái bệnh measles là bệnh sởi, mumps là quai bị, và rubella là sởi Đức á. Họ nêu ra rằng những cái vaccine đó là những thứ mà độc ác, evil, harmful, gây hại hoặc là không tự nhiên. Như một kết quả thì là sự recurrent, occur diễn ra, thì occurrence sự diễn ra, recurrent sự diễn ra lại, sự xuất hiện lại. Như một kết quả thì sự xuất hiện lại của những cái bệnh này đang diễn ra, và những cái vụ mà bùng nổ nhỏ nó đã diễn ra ở nhiều nơi thế giới. The irony is, cái sự mà mỉa mai châm biếm là rằng một khi bị nhiễm phải với lại những cái bệnh chết người đó, với một cái bệnh chết người nào đó mà đáng lẽ đã có thể được phòng ngừa dễ dàng với một cái vaccines, thì những người anti-vaxxers, thì những người mà chống tiêm vaccine đã thể hiện ra được cái sự mà hối hận của họ, nhưng mà thường thì nó đã quá trễ rồi. Tôi hy vọng rằng tất cả các bạn ở đây hiểu được cái sự quan trọng của chuyện mà tiêm ngừa vaccine. Okay, so basically this is it. Alright, let's move on to the question now. Number 1. Edward Jenner injected sick patients with the milder cowpox virus. Ông Edward Jenner đã chích vào những bệnh nhân bị bệnh với cái con virus từ đậu mùa ở bò mà nó nhẹ nhàng hơn, nó đỡ chết người hơn. So number 1, it's false. You know why it's false? Because he injected healthy patients, not sick patients. Look at the third paragraph. Các bạn nhìn vào cái đoạn 3, các bạn sẽ thấy đó là ông Edward Jenner này, ông chích vào những người mà khỏe mạnh. So, okay. So basically, this is false because he injected healthy patients, not like sick patient, you know. So this is false. Okay. Number 2. Đúng là ông đâu có chích với người bệnh nhân mà bị ốm đâu, những người bình thường mà. Cho nên là câu này là false. Number 2. Ever since the invention of the vaccine by Edward Jenner, many lives have been saved until now. Từ khi sự phát minh của cái vaccine bởi ông Edward Jenner, nhiều sự sống, nhiều mạng sống đã được cứu vớt cho đến hiện nay, cho đến ngày nay. So of course number 2 is true. Đương nhiên số 2 là đúng rồi. Number 3. Before Louis Pasteur invented a rabies vaccine, the disease was untreatable
and not so many people died. So the disease here mean rabies. Cái the disease này là nói về cái rabies nè, bệnh dại. Trước khi ông Louis Pasteur phát minh ra vaccine ngừa bệnh dại, cái bệnh này đã có thể treatable, là trị được, và không có nhiều người chết. Of course, this one is truly false. Cái số 3 là đương nhiên là false rồi. Of course, number 3 is false. Because lots of people died, because the fatality rate was close to 100%. Đương nhiên rất nhiều người chết, cái tỷ lệ tử vong lên nó gần 100%, tức là câu này đương nhiên là câu sai rồi. Of course, this one is not treatable, and so many people died, so this is false. Đương nhiên câu 3 là sai rồi. Number 4. If someone takes the rabies vaccine, they are completely immune to rabies or not affected by it. Nếu ai đó chích cái vaccine ngừa bệnh dại thì họ hoàn toàn là miễn nhiễm, hoàn toàn miễn nhiễm luôn, hoàn toàn không bị gì, chắc chắn không bị gì cả, hoàn toàn miễn nhiễm đối với lại bệnh dại, tức là không bị ảnh hưởng bởi nó. So number 4 is no information, because we know that the rabies vaccine has saved many lives, but there is no information whether someone would be completely immune to rabies given that they took the vaccine, because this is not something that was mentioned in the text, right? Cái thông tin này nó không hề có trong bài listening này. Tại vì các bạn biết là cái bệnh dại á, cái vaccine bệnh dại đã cứu được nhiều người, nhiều mạng sống, nhưng mà không hề thông tin gì về chuyện liệu một người sẽ hoàn toàn miễn nhiễm với cái bệnh dại, với điều kiện rằng họ đã chích được vaccine này rồi. Okay, let's move on. Number 5. Dr. Jenner didn't deactivate the cowpox virus before he injected the volunteers. Ông bác sĩ Jenner đã không có deactivate là bất hoạt, làm cho nó mất đi hoạt tính, đã không có bất hoạt cái con vi khuẩn đậu mùa bò trước khi ông này chích những người mà tình nguyện. So number 5 is true, because back then, in the text, you can see that he injected people with the mild cowpox virus. It means that the virus is still active, you know. Cái chỗ này nó nói là ông chích người ta với cái con vi khuẩn từ con đậu mùa bò mà nó nhẹ thôi, nó nhẹ tức là vẫn còn sống, nó chưa có chết, nó chưa có bị deactivated. If it's mild, it means it's not dead. The virus is not dead. It's not deactivated yet. Nó chưa chết, nó chưa có bị deactivate. So Dr. Jenner didn't deactivate the cowpox virus before injected volunteers. This is true. Câu này là true nha, đúng. Ông chưa có deactivate, chưa có bất hoạt. Number 6. Inactivated pathogens cannot revert back to their deadly forms. Những cái mầm bệnh, những cái mầm gây bệnh mà bị bất hoạt, nó không thể nó quay ngược trở về cái dạng mà chết người của nó. So number 6, it's false. Of course, they can revert back to their deadly forms. Where is that? So here they say the risk of a pathogen be reverting and becoming deadly again is still a risk. So it means that there's still a percentage chance they can revert back. Cái chỗ này nó nói là cái nguy cơ của mầm bệnh đó, nó quay trở về, nó quay ngược trở lại và trở nên chết người lần nữa thì vẫn là một cái nguy cơ, tức là nó vẫn có một số phần trăm khả năng là nó có thể nó quay ngược trở lại trở thành là chết người. So this one is absolutely false. Cái câu này số 6 thì đương nhiên là không thể là sai rồi. Số 6 là false. Number 7. It is a fact that newer methods of creating vaccines are much safer than older ones. Có một cái sự thật hiển nhiên luôn rằng những phương pháp mới của chuyện tạo nên vaccine á, nó an toàn hơn nhiều so với lại những cái vaccine mà cũ hơn. So number 7, it's false because they have been thought to be safer, but it's not a fact. Cái chỗ này á, trong cái bài nói này các bạn có thấy được không? Well, where is that? Well, here they say
Of course, they have been thought to be safer, but it's not a fact. Trong cái bài nó không hề nói gì về cái chuyện là đây là một sự thật hiển nhiên đó. Mấy cái vaccine nó được người ta suy nghĩ là nó an toàn hơn, nhưng mà đây không phải là một cái fact. Những vaccine mới nó an toàn hơn mà đây không phải cái fact nha. So let's look at this one. So these new vaccines have been thought to minimize the risk while potentially improving the efficacy of the vaccines. Những cái vaccine mới này đã được người ta đã nghĩ rằng nó giảm thiểu nguy cơ, trong khi là nó làm cải thiện một cách đáng kể cái sự mà hiệu quả của cái vaccine đó. Tức là sao? Nó an toàn hơn. So basically it means that these things it means improving the efficacy of the vaccine, minimize the risk, it means it's safer. But that is only what they think, only thought. It's not a fact. Nhưng mà đó chỉ là cái thứ mà con người ta nghĩ thôi, nó không phải là sự hiển nhiên nha các bạn. So number 7, it's not a fact, so it's false. Số 7 là false, không phải là fact nha. Nó không phải sự thật hiển nhiên, nó chỉ là cái ta nghĩ thôi, cho nên câu này là sai. Number 8. At the beginning of the year 2020, there was no known cure against COVID-19 infections. Ở đầu của năm 2020 đã không có một cái phương pháp chữa trị nào được biết đến chống lại cái sự nhiễm khuẩn COVID-19. Thì câu này number 8 is no information. Because remember that vaccines teach your body. Okay, this is number 8. Remember that vaccine teach your body how to fight pathogens better, not cure diseases. Cái câu này là không có thông tin, tại vì cái câu này là cái chữ nghĩa, các bạn nhìn kỹ đi. Đã không có một cái cách chữa trị nào chống lại nhiễm khuẩn COVID-19. Thì trong cái bài này nó ghi là nhớ rằng vaccine dạy cho cơ thể bạn cách chống lại mầm bệnh tốt hơn, chứ không phải là để chữa những cái bệnh đó. Remember the fact that vaccines teach your body how to fight pathogens better, but not curing them. They don't cure diseases. So that's why this question it's no information. Đó là lý do tại sao câu này là không có thông tin đó. Nó không có liên quan đến chữa bệnh cả, nó chỉ có là phòng bệnh thôi. So this is nothing about curing disease, it's only prevention. Okay. And also you can look at this one. When it broke out at the beginning of 2020, many nations scrambled to make vaccines against it. And roughly 5 to 6 vaccines were being developed. So it means that even the vaccines are not available at that time yet. Cái chỗ này nó có nói là cái chuyện mà đầu năm 2020, 5 đến 6 loại vaccine đang được phát triển, tức là lúc đó chưa có vaccine đâu, nó cũng đang được phát triển cơ. However, there's no information about a cure, right? Only like information about vaccines. Nó không có thông tin gì về chuyện là một cái sự chữa trị cả, mà chỉ có là vaccine thôi để phòng bệnh thôi. So here number 8 is no information. Be careful. Cẩn thận các bạn. Cẩn thận từng chữ. Be careful with every little word you see here. Number 9. The anti-vax community has been hindering the efforts to end diseases for years. Cộng đồng chống tiêm vaccine đã và đang làm lưu mờ, làm cản trở những nỗ lực để kết thúc dịch bệnh, kết thúc những cái bệnh tật cho hàng nhiều năm. Well, this number 9 is of course true. Câu số 9 là đương nhiên đúng rồi đó. Cộng đồng này đã và đang là làm lưu mờ hay là cản trở những nỗ lực để chống bệnh cho nhiều năm. Of course this is true. Number 10. Many anti-vaxxers have died as a result of their ignorance. Ignorance here means stupidity, because they know it but they don't take it. Cái chữ ignorance này là sự biết mà bỏ đi, không thèm, cái sự mà ngu ngốc á. Sự ignore, sự biết mà bỏ đi, không thèm quan tâm á, ngu ngốc á. Nhiều người chống tiêm vaccine đã chết như là cái kết quả của sự ngu ngốc của họ. Well, basically number 10 is no information. Tại sao không thông tin? Well, look at this one.
They talk about once contracted or deadly disease that could have been prevented easily with a vaccine. Anti-vaxxers show their regret, but often it's already too late. But there was no mentioning about how many of them died. Cái chỗ này nó nói về cái chuyện mà một cái sự đó là khi những người anti-vaxxer này bị dính bệnh, họ hối hận mà quá trễ rồi, cũng chết đấy, nhưng mà không có thông tin gì về chuyện là có bao nhiêu người chết hay là có nhiều người chết hay không. There's no information about how many people died, so this was no information. Câu này là không có thông tin nha các bạn. Alright, let's come to part E, extra exercises. So these extra exercises are made so that you will be able to practice more on this particular grammatical point. Okay, let's do these four huge or large or big exercises. Mấy cái phần mà bài tập thêm này nó được tạo ra để các bạn có thể luyện tập thêm, để mà các bạn có thể áp dụng được cái điểm ngữ pháp này cho tốt hơn. Alright, let's do 1.11. You have to choose a correct answer. Sometimes both answers are correct. Cái bài 11.11 là các bạn phải chọn câu trả lời đúng thôi. Đôi khi thì cả hai câu trả lời đều cùng đúng nha các bạn. Susan, a cat owner, is bringing her cat Cuddles to the veterinarian or vet for a checkup. Susan, một người chủ có mèo, đang đem chú mèo của cô tên là Cuddles đến với lại một người bác sĩ thú y cho một cái sự kiểm tra sức khỏe. Good morning, please come in. So tell me, number one is what happened to your cat? She seems to be in pain. However, you can say what has happened to your cat because it might affect the present right now that she seems to be in pain. So something happened in the past and it's still affecting the present. You can use number one, it had happened. But you can say happened, past tense as well. Happened is actually much more natural to say, even though both of them can still be used, okay? Cái câu số 1 này là cái has happened hay là happened đều đúng nha các bạn. Mặc dù là cái happen á, quá khứ đơn này nó tự nhiên hơn rất nhiều. Người ta sẽ dùng chữ happen này chứ không có dùng has happened nhiều. Mặc dù cả hai theo lý thuyết là nó vẫn đúng. Câu số 1 nếu mà các bạn muốn nói về điều gì diễn ra trong quá khứ mà nó vẫn ảnh hưởng đến cái hiện tại bây giờ, là con mèo nó dường như đang đau lắm luôn, thì có thể dùng has happened được nha. Nhưng mà đúng ra là tự nhiên nhất là vẫn happen. What happened to your cat? She seems to be in pain. Chào buổi sáng, làm ơn đi vào đây. Please come in. Vậy thì nói tôi nghe đi. Điều gì xảy ra với con mèo và của cô vậy, của chị vậy? She seems to be in a lot of pain. So the cat is female, of course. Con mèo là mèo cái nên mới là she. Con bé này có vẻ dường như đang đau dữ lắm nhỉ? She seems to be in pain. I'm not so sure, but since yesterday evening, she meowed a lot. Number two is actually has meowed because it focuses on how many times she has meowed. Cái câu này nó muốn nhấn mạnh là cái con này nó meo nhiều lắm, nó kêu meo hoài luôn á, nó nói về số lần, cho nên phải là has meowed, present perfect simple nha các bạn. So this question focuses on how many times the cat has meowed, so you have to use has meowed. I'm not so sure, but since yesterday evening, she has meowed a lot. And number three is both are correct. If you want to say that she didn't eat or drink anything, it's correct because you're talking about the past. But you can also mention that from the past yesterday until now, she hasn't eaten or drunk anything. It's both correct. Câu số 3 cả hai đều đúng nha các bạn. Vì nếu mà các bạn muốn kể chuyện quá khứ thôi thì có thể là didn't eat or drink, hoặc có thể nói là từ cái thời điểm đó trong quá khứ hôm qua cho đến tận bây giờ luôn, còn ảnh hưởng bây giờ luôn, thì là dùng hasn't eaten hoặc là hasn't drunk anything, đều đúng. So, từ khi chiều tối hôm qua đến giờ, mèo của tôi nó meo dữ lắm luôn, meo nhiều lắm luôn, nhiều lần lắm, và con bé nó không có ăn hoặc là uống cái gì hết á. Let me have a look.
It looks like, kéo dài. It looks like either an infection or maybe a kidney stone. Stone. O-N nha các bạn. Stone. Kidney stone. We need to do a blood test, a blood test, and a urine test as well. What have you fed her with recently? Because of recently, it's something that happened in the past, it's still happening right now, it's still affecting the present right now. Bởi chữ recently là gần đây nè, tức là trong quá khứ và nó còn ảnh hưởng đến tận bây giờ. So you have to use have you fed. Số 4 phải chọn have you fed. But number 4, what did you feed her with recently? Well, I think here only have you fed, so I'll delete this one. Have you fed. Okay. Oh, I think I have to save this one. I have to save it in here. Just a anyway, I cannot change that for some reason. I don't know why. Anyway, let me. Okay, maybe it's better to eliminate this one, and then I'll go back to the answers here. Oh, just a moment, please. Just have, okay, so basically here it's have you fed. Okay, have you fed. Number 4, have you fed her with, what have you fed her with recently? Câu số 4 là what have you fed her with recently? A Siamese cat needs a specialized diet, otherwise health issues will pop up very quickly. Để tôi xem nào. Có vẻ dường như là một cái sự mà nhiễm khuẩn, nhiễm trùng, hoặc là có thể là bị sỏi thận đấy. Chúng tôi cần phải thử máu và thử cái nước tiểu nữa. Chị cho bé này ăn với cái gì gần đây vậy? Một con mèo Siam, mèo Siamese cần một chế độ ăn đặc biệt. Nếu không thì những vấn đề sức khỏe nó sẽ xuất hiện ra rất là nhanh luôn á. Yes, I know about that. So when I adopted her last spring, because last spring happened already, so you have to, you talk about a past situation, you have to use adopted. Mùa xuân vừa qua tức là trong quá khứ rồi, nó chỉ là một cái tình huống quá khứ thôi, adopted. So when I adopted her last spring, I bought the formula food specifically made for Siamese cat. So number 6 is bought, and number 5 is adopted. And I have used it ever since. So ever since means from the past until now she's still using it. So you have to use have used. Từ hồi đó đến giờ tôi đã sử dụng nó, tức là phải dùng hiện tại hoàn thành. Đơn ở đây have used. Còn số 6, số 5 nó vẫn là kể chuyện quá khứ rồi. So number 5, number 6 only like telling a past situation. So when I adopted her last spring, I bought the formula food specifically made for Siamese cats, and I have used it, and I have used it ever since. I have used it ever since. Vâng, tôi có biết điều đó, và do vậy thì khi mà tôi nhận nuôi bé, nhận nuôi em này, nhận nuôi bạn mèo này vào mùa xuân vừa qua, tôi có mua cái thức ăn mà theo công thức á, được tạo ra đặc biệt dành cho mèo Sim luôn, và tôi đã từng, và tôi từ đó đến giờ tôi sử dụng đó đó. Okay, and how about her food and drink bowls? Do you clean those often? Vậy thì về cái chén ăn của bé này, cái bát hoặc là cái chén ăn của bé này và cái chén đựng nước á, thì sao? Chị có rửa nó thường xuyên không? Oh, that might be where the problem comes from. These days I have been very busy with work. Number 8 is have been very busy with work. Because these days it means it's still affecting the present, and it happened, the situation happened in the past and it's still affecting the present. You have to choose have been very busy. Số 8 này là một tình huống mà ngày nay, những ngày nay, tức là nó diễn ra từ trong quá khứ và nó còn đang ảnh hưởng đến ngày nay luôn.
phải dùng là have been very busy với công việc. So sometimes I forgot to do that. Cho nên đôi khi tôi quên làm điều đó. Sometimes I forgot to do that. This is only sometimes, so a situation in the past, sometimes I did that. Một tình huống trong quá khứ, đôi khi tôi làm điều đó, đôi khi tôi quên thôi. So sometimes I forgot to do that. Có thể đó là nơi mà cái vấn đề nó đến từ đó đó. Mấy ngày nay tôi đã rất là bận với công việc, cho nên đôi khi tôi quên làm điều đó. You should clean these daily, otherwise germs can get into her food and drink and can cause nasty infections. We are now in the summer, and with the increase in temperatures, it's much easier for bacteria to grow. Chị nên lau dọn rửa những cái đó hàng ngày luôn. Nếu không thì germs và germs mean bacteria. Nếu không thì những con vi khuẩn có thể đi vào cái thức ăn của bé này và nước uống của bé này luôn, và có thể gây ra những cái sự mà nhiễm khuẩn rất là kinh khủng, nasty infections. Chúng ta bây giờ đang ở mùa hè, và với sự gia tăng về nhiệt độ rất là dễ dàng hơn để cho những con vi khuẩn nó phát triển lên. After a while, the vet receives the blood and urine test results. Sau một khoảng thời gian, cái người bác sĩ thú y này nhận được cái kết quả thử máu và thử nước tiểu. Okay, just as I suspected, or let me say, number 10, suspected, because basically the word suspected, normally people say just as I suspected. Normally they don't say just as I have suspected. Thông thường sẽ nói là just as I suspected, như tôi đã nghi ngờ. Chứ thường không ai nói là như tôi nghi ngờ, have suspected. Nó không có tự nhiên. It's not natural to say as I have suspected. Well, you can talk about the fact that before the blood test and the urine test came out, the doctor suspected it's a past situation. Có thể nghĩ như một thế này. Trước khi mà cái urine test với lại cái blood test, cái thử máu và thử nước tiểu nó có kết quả, thì cái chuyện mà bác sĩ nghi ngờ nó là một cái hành động đơn lẻ, kể chuyện quá khứ thôi. Just as I suspected, Cuddles has a urinary tract infection, UTI, and she also has a stomach infection too. Has he consumed much water, or did she consume much water? And number 11 is actually, has she consumed much water? Because the situation is still affecting the present right now. She has stomach infection and UTI. So this is something in the past and still going on into the present, and affecting the present right now that she has diseases. So 11, you need to choose has she consumed. Cái số 11 này là has she consumed much water. Bởi vì sao? Bởi vì cái tình huống nó diễn ra trong quá khứ và nó còn ảnh hưởng hiện tại, mới dẫn đến chuyện bị bệnh bây giờ. Phải dùng hiện tại hoàn thành đâu. Has she consumed much water? Như tôi đã nghi ngờ, bé Cuddles này có bị nhiễm khuẩn đường tiểu, và bé này cũng có nhiễm khuẩn ở trong dạ dày nữa. Bé có uống nhiều nước không nhỉ? Oh no, now that I understand why she has been around the water faucet a lot. Number 12 is has been, because this is it talk about how many times she has been around the water faucet. How many times? So you have to choose has been. Cái chỗ 12 nó muốn nhấn mạnh là có bao nhiêu lần ở xung quanh cái vòi nước. Bao nhiêu lần, cho nên has been. I understand why she has been around the water faucet a lot. She is a talkative and active cat, but I haven't provided her with enough water. Cho đến hiện nay tôi vẫn chưa có cung cấp đủ nước cho cổ nữa. So from the past to present, it's still affecting her right now. Từ quá khứ đến hiện tại, và nó còn ảnh hưởng đến con mèo bây giờ nữa, cho nên là haven't provided là tốt nhất. Haven't provided, you see. Oh no, now that I understand why. Oh không, bây giờ tôi hiểu được rồi đó. Con bé nó ở xung quanh cái vòi nước rất là nhiều lần luôn á.
Bé này là một bé rất là năng động và nói nhiều, nhưng mà tôi đã chưa có cung cấp cho bé với đủ nước nữa. Now, I have to give her antibiotics to deal with the infections. Please remember to give her these tiny pills on time. Also, I think you should purchase a drinking water fountain because it's a better and cleaner option for your cat. Nào bây giờ tôi phải cho bé này những cái viên kháng sinh để mà đương đầu với những cái vụ mà nhiễm khuẩn này. Làm ơn nhớ là cho bé uống thuốc, những cái viên thuốc nhỏ bé này đúng giờ nha. Và tôi cũng nghĩ rằng là chị nên mua một cái vòi là vòi uống nước cho mèo, bởi vì nó một cái water fountain như là một cái đài uống nước cho mèo đó, bởi vì nó là một cái giải pháp sạch hơn và tốt hơn cho mèo của chị. Oh, I have had, okay, so I had that before. So before it talks about situation in the past. Hồi trước tức là nói về một cái tình huống trong quá khứ, so là 14 là had. Oh, I had that before, but the device broke down a while ago. So a while ago it happened in the past, a past situation. Một hồi trước nó bị hư rồi, tôi đã có cái này hồi trước nhưng mà nó trước bị hư rồi. Đều là quá khứ hết. So 14 and 15 are all past tense. Had and broke down đều là quá khứ hết. I had that before, but the device broke down a while ago. A while ago. Is there anything more you can tell me about how I can take care of her better? Tôi đã có cái máy đó hồi trước đây, nhưng mà cái thiết bị nó bể, nó bị hư rồi một khoảng thời gian trước. Liệu có bất kỳ thứ gì thêm mà chị có thể mà anh chị có thể nói tôi biết, làm thế nào tôi có thể chăm sóc bé này tốt hơn được không? Well, I'm sure she has shed a lot of hair because the doctor know that from the past until the present, the cat has shed a lot of fur. It's an ongoing situation. It's an ongoing thing, still affecting present. So number 16, you have to choose has shed a lot of fur, a lot of hair. Cái số 16 này, cái chuyện mèo rụng lông đó, nó là một cái quá trình mà trong quá khứ và nó ảnh hưởng đến hiện tại, nó vẫn cứ tiếp diễn nhiều luôn đến hiện tại luôn, cho nên phải dùng has shed. I'm sure she has shed a lot of hair, but don't worry because it's pretty normal for cats to do so in this hot weather. But you should definitely give her a shower more often. Well, tôi chắc là bé này đã rụng rất là nhiều lông luôn, đã rụng rất là nhiều lông luôn. Nhưng mà đừng có lo, bởi vì chuyện này khá là bình thường cho mèo trong cái mùa mà thời tiết nóng như vậy. Nhưng mà chị nên chắc chắn là cho bé là tắm thường xuyên hơn chút xíu, tắm cho bé thường xuyên hơn chút xíu. Give her a shower more often. 17. She has been a bit smelly lately. So lately it happened in the past and still happening. It's still affecting the present right now. Gần đây tức là nó xảy ra ở quá khứ và nó còn ảnh hưởng đến hiện tại nữa. So you need to choose has been. She has been a bit smelly lately. So I guess I should give her a shower twice per week then. Thank you for your help. Con bé đã hơi bị gọi là bốc mùi gần đây á, cho nên tôi nghĩ rằng tôi nên cho bé tắm khoảng 2 lần tuần vậy. Cảm ơn vì sự trợ giúp của anh chị, cảm ơn sự trợ giúp của bác sĩ. Thank you for your help. Alright, 1.12. Look at the conversation and fill in the gaps with the past simple or present perfect simple of the verbs in brackets to make correct sentences. A film star is being interviewed by a host of a talk show. She is sharing about her experiences. Câu 1.12, bài 1.12 này, các bạn được yêu cầu nhìn vào cuộc đàm thoại này và điền vào những cái khoảng trống với cái dạng mà quá khứ đơn hoặc là hiện tại hoàn thành đơn của những cái từ ở trong ngoặc này để tạo thành những cái câu đúng chính xác. Một ngôi sao phim ảnh, một ngôi sao màn bạc hay là phim ảnh, một ngôi sao màn bạc, một ngôi sao phim ảnh đang được phỏng vấn bởi một cái người mà host, bởi một cái người mà chủ, hay là một cái người mà gọi là đứng ra tổ chức cái talk show, một cái show nói chuyện đó.
Cô này đang chia sẻ về những trải nghiệm của cổ. Host, so Stephanie, you are here to share with us all a few stories about choosing your career path, aren't you? Vậy thì Stephanie, chị ở đây để mà chia sẻ với chúng tôi, tất cả chúng ta, một vài câu chuyện về cái chuyện lựa chọn cái con đường nghề nghiệp, phải không nào? Yes, that's true, đúng vậy. When I was in college, khi tôi còn ở trong đại học, cao đẳng. So number one is a situation in the past. So number one is was. Số 1 là was tại vì là một cái tình huống trong quá khứ. Number two, things were a bit tough for me because this one was still when she was in a college. So a past situation. Số 2 vẫn là tình huống quá khứ luôn. Đó là khi cô còn trong đại học thì mọi thứ nó đã từng là hơi bị khó khăn với tôi. Things were a bit tough for me. Because number three, I have always been bad at math. This is a situation that happened in the past and still affecting the present right now. She's still bad at math. Đây là một tình huống trong quá khứ và nó luôn luôn nó diễn ra, nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn. Tôi trước đến giờ đã luôn luôn là rất là tệ về môn toán. Cho nên phải là I have always been bad at math. Trước đến giờ mà, từ trước đến giờ còn ảnh hưởng hiện tại mà. I have always been bad at math. And so I failed many subjects related to it. So number 4 is failed because this is what happened when she was in college. Cái điều này số 4 là cổ bị rớt nhiều môn liên quan đến cái môn đó là ở trong cái thời của đại học, là quá khứ. So you have to use past tense for number 4 because this is a past situation. She failed many subjects when she was in college. I failed many subjects related to it. But then I decided to change my major. So this is another past situation she was trying to tell you. Số 5 là I decided, nó là một tình huống trong quá khứ luôn. Sau đó tôi quyết định đổi nghề, đổi ngành. Đúng vậy, khi tôi ở trong trường cao đẳng đại học, mọi thứ đã hơi bị khó khăn với tôi bởi vì tôi đã luôn luôn là rất tệ về môn toán. Cho nên tôi đã rớt rất là nhiều môn liên quan đến môn đó. Nhưng mà sau đó tôi đã quyết định là đổi nghề, đổi ngành chứ. So has it been a good decision? Has it been a good decision? Has it been a good decision so far? What do you think? Vậy thì trước giờ nó đã từng là một cái quyết định đúng đắn không? Chị nghĩ làm sao? So number 6, the host. So was it a good decision? So far it means it happened from the past and still affecting the present right now. Trước tới giờ, hồi nào giờ rồi, có phải là một cái quyết định đúng đắn không? Cho số 6 phải là has it been mới đúng. So number 6, I should change this one to has it been. See, sometimes my book is faulty. I have to fix that. Đôi khi sách mình cũng có một vài chỗ sai mình phải sửa. So has it been a good decision so far? Because so far I mean affect it's like from the time she decided to change her major until now, still affecting the present. So you have to use present perfect simple. Số 6 đương nhiên phải chọn present perfect simple rồi, tại vì tình huống từ cái hồi mà cổ quyết định đổi nghề cho đến bây giờ luôn, có phải là một tình quyết định đúng hay không, nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn. Cho nên là has it been. So has it been a good decision so far? What do you think? Vậy thì từ đó đến giờ có phải là một quyết định đúng đắn không? Chị nghĩ sao? Oh, definitely a good decision. Oh, chắc chắn là một quyết định đúng rồi. Now when I think about it, acting has changed my life totally, or has totally changed my life for the better. Number 7 has totally changed because it happened from the moment she chose acting. And right now she became a superstar, so basically she has changed totally, so it affecting the present as well. So you have to say acting has totally changed my life for the better. Cái tình huống số 7 này, cái tình huống mà cái diễn xuất đã thay đổi cuộc đời tôi hoàn toàn á, nó diễn ra từ khi mà cổ chọn cái ngành acting cho đến khi mà bây giờ cổ thành là siêu sao luôn.
ngôi sao diễn xuất, thì nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn, từ trong quá khứ ảnh hưởng hiện tại. So 7, acting has totally changed my life for the better. I immediately felt better when I came to art school. She's trying to tell a story in the past. Chỗ này cổ kể chuyện trong quá khứ, là tôi ngay lập tức tôi cảm thấy tốt hơn khi mà tôi đi đến cái trường nghệ thuật. A situation in the past that she immediately felt better when she came to art school. The atmosphere, the vibe, the people, everything there made me feel like I belonged there. So another story to tell, một câu chuyện nữa để nói về quá khứ, là cái cái không khí là cái vibe, là cái năng lượng, trường năng lượng, và cái con người. Cái trường năng lượng, cái không khí, cái năng lượng và cái con người, bất kỳ thứ gì ở đó đều làm cho tôi cảm thấy như tôi thuộc về nơi đó. So definitely a good decision. Now when I think about it, acting has totally changed my life for the better. I immediately felt better when I came to art school. The atmosphere, the vibe, the people, everything there made me feel like I belonged there. Chắc chắn là một quyết định tốt rồi. Bây giờ khi tôi nghĩ lại về điều đó, cái chuyện diễn xuất đã thay đổi cuộc đời tôi hoàn toàn luôn, cho trở nên tốt hơn. Tôi ngay tức khắc tôi cảm thấy tốt hơn khi mà tôi đi đến cái trường nghệ thuật. Cái không khí, cái năng lượng và cái con người đó, bất kỳ mọi thứ ở đó nó làm tôi cảm thấy tôi thuộc về nơi đó. Okay, let's talk about the first film you were in. Has that experience influenced your later films? So 11 is excuse me, this one should be has that experience because singular, cho nên là số ít là singular. So has that experience influence, or did that experience influence your later film? So 11, you can choose past simple or present perfect simple, because if the host wanted to say that experience when she came to art school, did that experience influence your later film? You can say that. Or you can talk about the influence that she came to art school to the later film until now. Số 11 chọn nào cũng được. Nó có thể là một cái quá khứ đơn thôi. Cái trải nghiệm đó có ảnh hưởng đến những cái bộ phim sau này của chị không? Thì nó kể chuyện thôi, hoặc là có thể hiểu như thì kiểu mà nó có ảnh hưởng những bộ phim sau này của chị không đến bộ phim bây giờ luôn á, nó còn ảnh hưởng bây giờ luôn, tức là phải dùng là has that experience influence, hoặc là did that experience influence cũng được. Hãy nói về cái bộ phim đầu tiên mà chị đã đóng trong đó, cái trải nghiệm đó có ảnh hưởng đến những cái phim sau này của chị không? I think yes, tôi nghĩ là có. I learned, so number 12 is I learned or have learned because she is still using the experience in her later film. Nếu mà cô vẫn sử dụng cái trải nghiệm đó trong những cái bộ phim sau này, tức là nó ảnh hưởng đến hiện tại, thì phải dùng have learned. Còn nếu muốn kể chuyện quá khứ thôi là learned. If you want to talk about a past situation only, you can say learned. Or if she still using the experience in her later films, you can use have learned. I learned or I have learned a lot from that first experience, and number 13 is I met a lot of great actors and actresses because they are talking about a first film, right? So this is something that happened and ended already. Cái bộ phim đầu tiên mà họ đang nói về, tất nhiên cái bộ phim đầu tiên của Stephanie nó phải kết thúc rồi, cô mới đóng những phim sau này được. Cho nên cái quá trình mà gặp một vài cái người diễn viên nam và nữ rất tuyệt, đó là quá khứ thôi, cái chuyện. So 13, of course, the first film, it happened already and it ended already. So the fact that she met a few great actors and actresses happened and it ended already. It happened in the past, so 13 is met a few great actors and actresses. 14, they have helped me to improve my acting skills
and it feels like we have grown together in this career path. Until this moment, we are still growing. Because look at this. Until this moment, we are still growing. So it happened in the past. They met and then they help each other until now. It's still affecting the present. So 14 and 15, you have to use present perfect tense. Cái số 14, 15 mình phải chọn là hiện tại hoàn thành tiết đơn. Tại vì cho đến thời điểm hiện nay chúng tôi vẫn còn đang phát triển cùng nhau, tức là nó trong quá khứ và nó còn ảnh hưởng hiện tại luôn. Phải dùng present perfect simple không? They have helped me to improve my acting skills and it feels like we have grown together in this career path. Until this moment, we are still growing. Tôi nghĩ là tôi đã học được rất nhiều từ cái trải nghiệm đầu tiên này và tôi gặp một vài cái người diễn viên nam và nữ rất là tuyệt vời. Họ đã giúp tôi cải thiện cái kỹ năng diễn xuất của tôi và nó cảm thấy như là chúng tôi đã giống như là phát triển cùng nhau trong cái ngành nghề, cái con đường sự nghiệp này luôn á. Cho đến thời điểm hiện nay chúng tôi vẫn còn đang phát triển cùng nhau. So is there anything that you haven't been able to do? Vậy thì liệu có bất kỳ điều gì mà chị vẫn chưa làm được không? That's a good question. Một câu hỏi hay đấy. Well, I haven't been able to convince my parents that acting is a good career choice. Remember, so when you answer a question, you should answer it in the same tense of the question. Khi mình trả lời câu hỏi thì mình nên trả lời cùng cái thì đối với cái câu hỏi đó. So, well, I haven't been able to convince my parents that acting is a good career choice. Well, tôi vẫn chưa thể nào mà thuyết phục ba má tôi về rằng chuyện diễn xuất là một cái sự lựa chọn nghề nghiệp tốt. But somehow I think they have been more agreeable lately. Look at lately, right? Gần đây. Think they have been more agreeable lately. Gần đây tức là nó còn ảnh hưởng đến bây giờ nữa. Quá khứ và ảnh hưởng đến bây giờ đấy. Lately means it happened in the past and still affecting the present right now. So, have been more agreeable lately since I have achieved quite a bit. So, 18 have achieved since he has achieved a lot until now. So, 18 có 18 là tôi đã đạt được rất nhiều đến bây giờ. Cho nên là phải chọn là have achieved. Nó còn ảnh hưởng hiện tại luôn, cô vẫn còn achieve được mà. It's still affecting the present, she's still achieving. So, lately since I have achieved quite a bit. Well, tôi vẫn chưa thể nào thuyết phục ba má tôi rằng chuyện diễn xuất là một cái sự lựa chọn nghề nghiệp tốt. Nhưng mà bằng một cách nào đó tôi nghĩ là họ gần đây đã khá là gọi là đồng tình, ủng hộ đấy. Từ khi tôi đã đạt được khá là nhiều thứ. Oh, that's not just a bit, Stephanie. Cái điều đó không phải là chút xíu đâu, Stephanie. Thành ngôi sao luôn mà. She's a star now. It's not just a bit. Không phải chút xíu đâu, thành ngôi sao luôn mà. I'm sure you have been working exceptionally hard in order to achieve this success. So, she's still working hard. She has been working hard ever since. Số 19 nó phải là have been, tại vì trong quá khứ đến hiện tại cô vẫn còn làm việc rất chăm chỉ mới đạt được cái trạng thái ngôi sao này chứ. If she stopped working hard at some point, she would not be a star, right? Nếu mà cô ngừng làm việc ở một thời điểm nào đó thì cô sẽ không thành ngôi sao diễn xuất bây giờ đâu. Cho nên phải là have been. I'm sure you have been working exceptionally hard in order to achieve this success. So 20, it took me, or it has taken me, both are acceptable, more than 20 years to create and build this talk show. Cái số 20 này có thể dùng là took hoặc là has taken cũng được. Took thì nó nghe tự nhiên hơn, nhưng mà have taken thì nó đúng về logic hơn. Tại vì đến bây giờ mình vẫn còn đang build cái talk show mà sau 20 năm. Basically for 20, it took me, it sounds more natural, but has taken me, it sounds more logical. Because it happened 20 years ago and until now, the host is still building this talk show. So it took me, or it has taken me, more than 20 years to create and build this talk show.
And it has never been easy ever. Look at this one, ever. So it means that from 20 years until now, it has never been easy. Cái chữ ever này là trước đến giờ, chưa bao giờ là dễ dàng. So it has never been easy ever. Oh, chẳng phải là chút xíu đâu Stephanie, tôi chắc chắn là chị đã làm việc rất là cực kỳ chăm chỉ để đạt được cái thành công này. Nó tốn của tôi 20 năm, hơn 20 năm để tạo dựng và xây dựng cái show giao tiếp, cái show nói này, bài nói này, và nó chưa từng bao giờ là dễ dàng cả. The talk show goes on while you must go on and try to solve more exercises. Cái talk show này nó cứ tiếp tục thôi, trong khi các bạn phải tiếp tục và ráng làm sao giải quyết hoặc là làm thêm nhiều bài tập nữa. Alright, now let's come to 1.13. You have to underline the correct form of the verbs. Cái bài 1.13 này các bạn phải gạch dưới cái dạng đúng của những cái động từ. So, at a New Year party, a few friends are meeting and talking about what they have been doing and what they have done during the past 12 months. Ở một cái buổi tiệc năm mới thì một vài người bạn đang gặp và đang nói chuyện về những gì mà họ đã và đang làm, hoặc là những gì họ đã làm được trong vòng 12 tháng vừa qua. So you have to choose the right option. Các bạn phải chọn lấy cái tùy chọn đúng nha. So number one, so for number one is I have been working on a project for 4 months because it emphasizes how long is 4 months. Cái câu số 1 này á, là phải lựa là have been working, tại vì nó nhấn mạnh là bao nhiêu lâu, là 4 tháng nè. I have been working on a project for 4 months. And it focuses on the development of a new kind of shampoo. People have complained a lot about hair loss. So this one emphasizes how much or how many times people complain about hair loss. So you have to choose have complained. Past perfect simple. Cái số 2 này nó nói về cái chuyện là con người ta đã phàn nàn rất là nhiều về chuyện bị thưa tóc đi, mất tóc đi, từ càng ngày tóc càng rụng á. Nó nhấn mạnh cái chuyện là bao nhiêu lần con người ta đã complain, hoặc là cái lượng mà con người ta complain, cho nên phải dùng là hiện tại hoàn thành đơn. People have complained a lot about hair loss and there hasn't been any effective treatment on the market. So we never say hasn't been being because it sounds really weird. So hasn't been is of course the right answer here for number 3. There hasn't been any effective treatment on the market. Chưa bao giờ thấy cái tình trạng mà hasn't been being dạng này luôn á. Cho nên là tốt hơn hết là chọn hasn't been thôi. Nó nghe tự nhiên rất nhiều. There hasn't been any effective treatment on the market. Tôi đã và đang làm việc cho cái dự án này được 4 tháng rồi, và nó tập trung vào sự phát triển của một cái loại dầu gội đầu mới. Con người ta đã phàn nàn rất nhiều về chuyện bị rụng tóc và đã chưa có bất kỳ cái sự điều trị hiệu quả nào trên thị trường cả. Sounds like you are talking about my hair. Haha. My receding hairline has made me feel less confident. So number 4, has made or has been making me feel less confident whenever I meet people. Both are acceptable. But because remember, when we learn about present perfect tense, the continuous or the simple form can be always used to talk about how the situation that happened in the past and still affecting the present. Remember that grammatical point? Các bạn có nhớ cái điểm ngữ pháp khi chúng ta học về thì hiện tại hoàn thành đơn và tiếp diễn không? Nó có một điểm ngữ pháp nó nói là để nói một tình huống mà nó diễn trong quá khứ và nó còn ảnh hưởng đến hiện tại, mình có thể dùng dạng đơn hoặc tiếp diễn đều được trong trường hợp này. So number 4, my receding hairline has been making me or has made me feel less confident.
whenever I meet people. Work-wise, I teamed up. So to team up with someone, it's a single completed action. It's not continuous. Cái hành động mà team up là cái hành động mà vào chung nhóm với ai đó là một hành động bụp cái xong, không có mang tính tiếp diễn được. Because the action of teaming up with someone is not continuous. See? Cái hành động mà vào chung nhóm với ai đó nó không mang tính tiếp diễn, nó chỉ mang tính là single completed action, một hành động mà đơn lẻ hoàn thành. Rồi. So you have to choose. So number 5 is I have teamed up. Or I teamed up with a few freelancers like me. Number 5 is actually teamed up. Sorry, I make a mistake here. Past tense. If you want to talk about a single completed action in the past, you want to tell a story in the past, so you can choose teamed up with a few other freelancers like me. Cái chỗ này có thể là bạn kể một câu chuyện trong quá khứ, đó là tôi đã tôi đã vào chung nhóm với một vài người làm tự do giống tôi. And we have been, okay, so number 6 is basically have been researching, because we are not done with the researching yet and it is an ongoing process. Chúng ta sẽ dùng cái dạng tiếp diễn we have been researching, tại vì chúng ta chưa có làm xong cái chuyện nghiên cứu nữa, và nó là một cái quá trình có đang diễn ra. Chúng tôi đã và đang nghiên cứu cho nhiều cái cách mà mới mẻ hơn để giảm thiểu tác động của hangover. We have been researching, so we have researched means it's done already. So it's not done yet, so that's why we have to choose have been researching. Nếu mà mình chọn have researched, tức là nó đã hoàn thành rồi. Chúng tôi đã làm xong, thì nó không đúng lắm. So if we choose have researched, it means we have done it already. And so this is not true because researching is still going on. So it's better to choose have been researching. Tốt hơn hết chọn cái have been researching, tại vì cái research nó vẫn chưa hoàn thành. nó vẫn tiếp diễn được mà. We have been researching for more innovative ways to reduce the effects of hangover after a night out drinking. So far, we have come up with a kind of potion that sells for roughly £3.99 each. So 7, it's have come, because the action of coming up with a new portion is finished. Bởi vì cái hành động mà tìm ra được một cái loại potion là một cái chai uống, một cái nước, một cái dạng dung dịch, đó nó đã hoàn thành rồi. So far we have come up with a kind of portion that sells for roughly £3.99 each, and it has undergone extensive testing for months, because the testing has to be finished before they can come up with a kind of portion that sells, right? So you have to choose has undergone, because this action is already done and it's still affecting the present right now. Cái số 8 này là chọn has undergone, tại vì nó nghe nó tự nhiên hơn là has been undergoing. Mặc dù cả hai đều là tốt cả, nhưng mà như mình đã nói thì là cái hành động trải qua cái testing, kiểm tra này nó phải diễn ra trước cái hành động mà đưa ra cái potion thị trường để bán với giá £3.99. Cho nên là cái này nó hoàn thành rồi và nó có ảnh hưởng đến hiện tại. Mình phải dùng has undergone. So there are two ways to explain this question. Number 8. Has undergone sounds much more natural than has been undergoing, even though both are good answers. However, if you think about it, extensive testing for months have to be done before they sell this portion out for £3.99. So it means extensive testing is already done, but it's still affecting the present. So you should choose has undergone. And it has undergone extensive testing for months to ensure that it doesn't cause any unwanted side effects. Có vẻ như là bạn đang nói về tôi và về cái mái tóc của tôi đó, ha ha.
cái đường tóc mà nó đang từ từ nó hói dần, nó đang từ từ nó bị thưa dần của tôi đã làm cho tôi cảm thấy ít tự tin hơn bất cứ khi nào mà tôi gặp gỡ người này người kia. Work-wise, nếu nói về công việc đi, tôi đã team up, tôi đã vào chung đội với một vài cái người mà làm tự do khác giống tôi, và chúng tôi đã và đang nghiên cứu những cái cách mà mới mẻ hơn để giảm thiểu cái tác động của hangovers, của tác động của chuyện mà sau một đêm đi ra ngoài uống thì sáng dậy sẽ nhức đầu, sẽ ói mửa, nó gọi là hangovers. So far, từ trước tới giờ thì chúng tôi đã, nếu mà tính từ trước giờ thì chúng tôi đã tìm ra được một cái loại thức uống mà nó bán gần khoảng 3.99 pounds, 3.99 bảng mỗi một chai, và nó đã trải qua extensive testing, trải qua cái chuyện mà thử nghiệm rất là nhiều, thử nghiệm rất sâu, thử nghiệm rất nhiều cho hàng nhiều tháng để đảm bảo rằng nó không có gây ra bất kỳ cái tác dụng phụ không mong muốn nào. Oh wow, have you guys come up with something to make someone lose weight? Have you guys come up with something? But we don't say have you guys been coming up because that sounds unnatural. So have you guys come up with something that makes someone lose weight? Các bạn có tìm được cái gì đó mà là để làm cho ai đó giảm cân chưa? Thì cái chữ have been coming up nó nghe rất kỳ cục, không tự nhiên, cho nên chỉ có thể là have you guys come up thôi. With something to make someone lose weight, or a love potion that I can give to my husband. So number 10 is haven't done, but haven't been doing is also good. I haven't done is good if Vivian wants to emphasize that she hasn't finished something, but haven't been doing is also good if Vivian wants to emphasize the action of to do something. So both are correct. Cái số 10 này á, cái hành động haven't done á, nó tốt, nó là một câu trả lời tốt nếu mà Vivian muốn là nhấn mạnh rằng cổ đã chưa có hoàn thành làm một cái gì đó. Nhưng mà cái hành động haven't been doing thì cũng tốt nếu mà Vivian muốn nhấn mạnh cái hành động là to do something. Cho nên cả hai câu trả lời này đều đúng cả. I haven't done or I haven't been doing much lately except from taking care of my children and gossiping with my friends. Oh wow. Mấy bạn có tìm được cái gì đó để làm cho ai đó giảm cân không? Hay là một cái gọi là thức uống tình yêu nên mà tôi có thể đưa cho chồng tôi? Tôi vẫn chưa làm gì hết. Tôi vẫn chưa làm được nhiều gần đây, ngoại trừ là chăm sóc mấy đứa con tôi và nói chuyện tám nhảm nói xấu cùng với bạn bè của tôi. Nothing? Oh come on. You were one of the brightest students in our class. Have you finished your postgraduate degree yet? Of course, to finish something is a single completed action. We don't use finishing, you know. Cái hành động mà hoàn thành á, nó chỉ là một hành động đơn lẻ, không mang tính tiếp diễn. Cho nên là số 11 là have you finished your postgraduate degree yet? Chưa có gì hả? Oh, come on. Oh, nào. Bạn đó là một trong những cái người sinh viên học sinh mà sáng giá nhất trong lớp chúng ta luôn á. Bạn hoàn thành cái bằng thạc sĩ chưa vậy? Oh yes, I already completed my master already. So number 12, you have to use completed past tense because she got it already. It's in the past. Số 12 này nó là chọn completed, tại nó hoàn thành rồi. Okay, so I already completed my master's already. Tôi đã hoàn thành cái thạc sĩ của tôi chứ là luôn rồi. What I mean is that I haven't thought. Also number 13 is I haven't thought, because remember the thing is a state verb and you don't usually use it in continuous form.
cái chữ think nó là một cái động từ chỉ trạng thái state verb, cho nên thường nó sẽ không có là dạng tiếp diễn nha các bạn. I haven't thought of anything creative or useful for the last 3 years. My mind has been busy with my family. Even for my creative hobby, I haven't created anything that looks good. Because to create something, you don't creating, It's a single completed action as well. So you have to use I haven't created anything that looks good. Hành động mà tạo ra cái gì đó cũng không mang tính tiếp diễn, nó chỉ mang tính đơn lẻ tạm thời thôi. Cho nên chọn haven't created. Oh yes, tôi hoàn thành xong rồi cái master, cái thạc sĩ của tôi rồi. Ý của tôi là tôi đã chưa có nghĩ ra được cái gì đó sáng tạo hoặc là hữu ích trong vòng 3 năm vừa qua. Cái đầu tôi đã rất là bận rộn với gia đình tôi. Dù là cho cái sở thích sáng tạo thì tôi đã chưa có tạo được cái gì mà nó nhìn đẹp đẹp xíu, nhìn nó tốt xíu. And Bob said, "Oh, the drawbacks of being smart and high achieving. I and my boyfriend Liam have been working together on a project for a few weeks. So for a few weeks, it emphasizes how long, right? So you have to use have been working." Cái chỗ này nó muốn nhấn mạnh là trong một vài tuần, tức là bao nhiêu lâu, tức là mình phải chọn là have been working. So, but however, remember, when you want to say how long a situation lasted, there's a grammatical point that say that you can choose both for present perfect simple and present perfect continuous. Do you still remember that? Có một cái điểm ngữ pháp nó nói về cái chuyện mà nói với bao nhiêu lâu á, thì dùng hiện tại hoàn thành đơn hoặc hiện tại hoàn thành tiếp diễn đều được không các bạn nhớ không? Cho nên số 15 chọn cả hai đều được. So 15 you can choose both have been working or have worked together on a project for a few weeks. We aim to compose songs that are healing music to help people relax and so. But besides that, there hasn't been anything special going on work-wise. So 16 is hasn't been, because anything special, you can say anything special as a singular. Cái chữ anything special này có thể tính như là số ít đi thì là hasn't been đi. There hasn't been anything special going on work-wise. I and my boyfriend Jack have been together because I and my boyfriend Jack, it's plural, two persons, so it's plural. So you have to use have been together for 2 months. Cái chỗ này số 17 phải chọn là have been, tại vì I and my boyfriend Jack là hai người, số nhiều. Have been together for 2 months. And I have to say that choosing him as a boyfriend has been a wise decision, because choosing him as a boyfriend, it's one action and that is singular. So you have to choose has been. Cái hành động chọn ảnh như bạn trai, nó là một việc thôi, một hành động, nó mang tính là singular, mang tính đơn lẻ, cho nên là has been a wise decision. He for us every night. So basically to cook, 19 it's has been cooking. Every night. So I think 19 for us every night is a continuous thing. I think 19 I can change it to has cooked. Okay, because to cook to cook for someone, I think it's a single completed action, right? So it should not be continuous. And I think 19 is has cooked. Mình nghĩ là số 19 phải là has cooked mới đúng, tại vì nó là hành động mà không mang tính là mà tiếp diễn lắm. Ảnh đã nấu ăn cho chúng tôi mỗi đêm luôn. He has cooked for us every night, I think. And I have helped him out by doing the washing up.
So 20 is help. Oh no, sorry. Has been cooking is correct. And also have been helping because Bob want to emphasize the activity for question 19 and 20. Cái số 19, 20 này là Bob muốn nhấn mạnh cái hành động là nấu ăn và giúp đỡ. Cho nên là có thể là chọn has been cooking. Nhấn mạnh hành động các bạn. He has been cooking for us every night and I have been helping him out by doing the washing up. And so far it's been great. We also enjoy movie time and tea time watching the sunset together. It's so romantic. Những cái bất lợi của chuyện là vừa thông minh mà lại vừa muốn đạt được thành quả cao. Tôi và bạn trai tôi là Liam đã và đang làm việc cùng nhau trong cái dự án này một vài tuần rồi. Chúng tôi nhắm tới chuyện mà sáng tác những cái bài nhạc mà nó gọi là nhạc healing music, là cái nhạc mà giúp cho con người ta hồi phục á, giúp cho con người ta thoải mái và mấy kiểu giống vậy á. Nhưng mà ngoài chuyện đó ra đã chưa có cái gì đặc biệt diễn ra nếu mà nói về công việc. Tôi và bạn trai tôi là Jack á, nó đã ở cùng nhau được 2 tháng rồi. Và tôi phải nói rằng chọn ảnh như là bạn trai đã là một cái quyết định đúng đắn, quyết định thông thái. Ảnh đã và đang nấu ăn cho chúng tôi mỗi một đêm và tôi đã và đang giúp đỡ ảnh bằng chuyện là dọn rửa, washing up là dọn dẹp xong rồi rửa chén. Và so far it's been great. Và có vẻ như mọi thứ đã rất là tuyệt vời. Chúng tôi cũng thích những cái thời điểm mà đi coi phim và thời điểm uống trà, ngắm mặt trời lặn cùng nhau. Trời, lãng mạn lắm luôn. Okay, so 1.14, it's a long one. You have about 30 spots, 30 blanks to put in, and you have a total of like, oh my god, a total of like 3 boxes, 3 hộp và 30 chỗ để mà điền vào. So fill in the gaps with a verb from the boxes in a past simple, present perfect simple, or present perfect continuous. And of course, alternative answers are possible. So this is the hardest and longest exercise in this whole unit. Đây là cái bài tập vừa khó nhất và là vừa dài nhất trong nguyên cả cái bài unit 7 này. Các bạn phải điền vào khoảng trống với một cái động từ trong cái hộp này ở dạng past simple, present perfect simple và present perfect continuous. Thì đương nhiên sẽ có thể có những cái câu trả lời khác, có thể nha. So you have the word want, check, find, to be, find, renovate, build, use, buy, and clean. So a person, which is Mr. Johnson, is visiting a local school and the headmaster or the principal of the school is showing him around. Một người tên là ông Mr. Johnson đang viếng thăm một cái trường ở địa phương và cái người hiệu trưởng, headmaster hay còn là principal của trường đó đang đưa ông đi tham quan, showing him around. Okay. Headmaster is Dr. Kreutz. Cái ông hiệu trưởng này tên là ông tiến sĩ Kreutz. So, Mr. Johnson, let me show you the classroom first. Number 1 is renovated. We renovated the classroom in blocks A. We renovated the classroom in blocks A and B a few years ago. So this is, of course, he talks about a past situation. So you need to use renovated. Câu này nói về một vài năm trước, nói về một cái quá khứ, một cái câu chuyện quá khứ, mình dùng renovated. We renovated the classroom in blocks A and B a few years ago. And with new teaching equipment, these classroom number 2 have been the focus of attention for a while. As many teachers and students have always wanted or always want to use them. So number 2, for a while, it means happened in the past and still affecting the present. Trong một khoảng thời gian rồi, tức là trong quá khứ mà nó còn ảnh hưởng đến hiện tại luôn.
đến bây giờ. So number 2, have been the focus of attention for a while. Number 3, you can say that as a fact that teachers and students, many of them, always want to use them. You can use that present simple, or you can use as many teachers and students have always wanted to use them. If you want to talk about since the time was built until now, it's still affecting the present. Số 3 có thể dùng là always want. Nếu mà nó là sự thật hiển nhiên, mình sẽ dùng hiện tại đơn cũng được. Nhưng mà số 3 có thể dùng là have always wanted. Nếu mình muốn nói là về từ cái lúc mà nó xây dựng á, cho đến lúc bây giờ luôn nó có ảnh hưởng. Đó là họ luôn luôn muốn sử dụng chúng từ lúc đó đến giờ. Okay, so Mr. Johnson. Vậy thì ông Johnson, để tôi cho ông xem những cái phòng học trước nha. We renovated, chúng tôi làm mới, chúng tôi trang hoàng, chúng tôi sơn sửa lại những cái phòng học ở block A và B một vài năm về trước. Và với những cái thiết bị những thiết bị mà dạy học mới, những cái phòng học này đã là một cái sự tập trung chú ý của một khoảng thời gian rồi. Bởi vì nhiều giáo viên và sinh viên, học sinh đã luôn muốn sử dụng chúng. But how about the older classroom? The older classroom, Dr. Kreutz. How long? Number 4 is how long have they been used? So passive form here, you have to use passive form. Chỗ này là gợi ý là mình phải dùng dạng bị động của nó. Một cái chữ day nè. How long have they been used? Chúng đã được sử dụng bao nhiêu lâu rồi? I'm a bit worried because my daughter is allergic to dust and mites. What if she has to study in the older ones? Vậy thì về những cái phòng học cũ hơn thì sao? Vậy tiến sĩ Kreutz, chúng đã được sử dụng bao nhiêu lâu rồi? How long have they been used? Tôi hơi bị lo bởi vì con gái tôi bị dị ứng với lại bụi và những con mạt á, những con mạt giường, những con mạt á và bụi. Cho nên nếu mà cổ phải học, nếu mà con bé phải học ở trong những cái phòng mà cũ hơn thì sao? Don't worry, I understand your concern. The oldest classrooms, number 5 is the older classroom were built roughly 10 years ago. So once again, a past situation, so you have to use past tense. Một tình huống như quá khứ, mình phải dùng quá khứ đơn thế. 10 năm trước nè. The oldest classroom were built. So plural classroom, you have to use were built. Số nhiều nè, phải dùng là were built roughly 10 years ago. But we have an experienced janitor who regularly checks the rooms and fixes any broken items. You can see him over there. Number 6 is he has been checking. It's better because the headmaster wants to emphasize how long and the activity itself, checking. But has checked is also a good answer too. He has been checking, or he has checked the whole school for mold, pests and little cracks in the ceiling this morning. Cái số 6 này á, cái người hiệu trưởng muốn nhấn mạnh cái hành động là checking thì có thể dùng là has been checking, hoặc là có thể dùng là has checked nguyên sáng nay luôn, tức là bây giờ vẫn còn đang sáng, nó vẫn còn ảnh hưởng hiện tại, có thể dùng là has checked. He has checked or has been checking the whole school for mold, pests and little cracks in the ceiling this morning. So far, he hasn't found any major issues. So far, it means like from the beginning of today until now, he hasn't found anything yet. Present perfect simple. Cho nên là tới giờ thì ông này vẫn chưa tìm được những vấn đề lớn nào. Phải dùng hiện tại hoàn thành đơn các bạn. Ông đừng lo, tôi hiểu được nỗi lo của ông. Những cái phòng học mà cũ nhất đã được xây dựng cỡ 10 năm về trước. Nhưng mà chúng tôi có một cái người quản nhiệm hay là người janitor, là một cái người mà giống như là quản lý trường, một cái người mà chuyên đi sửa chữa, bảo trì và dọn dẹp á, mà rất là có kinh nghiệm. Và người này thường xuyên kiểm tra những cái phòng học và sửa bất kỳ những vật dụng nào bị bể, bị vỡ, bị hư. Ông có thể thấy được ông ta đằng kia kìa.
Nguyên sáng nay ông ta đã và đang, hoặc là ông ta đã số 6 đã và đang check, đã và đang kiểm tra những cái phòng. Ông ta đã và đang kiểm tra nguyên cái trường này cho mốc nè, những con sâu bệnh, những con phá hoại mùa màng, những con mà xâm nhập nè, và những cái vết bị nứt nhỏ ở trên trần. Đến giờ thì ông vẫn chưa tìm được những vấn đề lớn nào. And how about the air conditioning and the ventilation systems? At home, I bought a very good air conditioner for my daughter's room. So this is a past situation. Là một tình huống quá khứ là ông đã mua rồi. I bought a very good air conditioner for my daughter's room, and it hasn't been cleaned. It has been cleaned, sorry. And it has been cleaned regularly ever since. So ever since means ever since I bought it until now. So it's still affecting the present. So present perfect, simple. Số 9 từ đó đến giờ là phải được dọn dẹp, nó phải được clean, nó phải được lau dọn thường xuyên, cho nên số 9 là has been cleaned, qua hiện tại hoàn thành đơn. And since ever since we found out about her asthma and allergies. Since we found out about her asthma and allergies. So since we found out, because this is a past situation, đó là một tình huống quá khứ từ khi chúng tôi tìm ra được về cái bệnh, những cái bệnh và về suyễn và dị ứng của con bé. Vậy thì về những hệ thống mà lọc không khí, hệ thống điều hòa không khí và cái hệ thống thông thoáng, thông gió thì sao? Ở nhà tôi đã mua một cái máy điều hòa rất là tốt cho phòng của con gái tôi, và nó đã được dọn dẹp một cách thường xuyên từ đó, và từ khi mà chúng tôi tìm ra được về những cái dị ứng và cái khen suyễn của con bé. Oh, I have a few students and teachers who are allergic to pollen and dust, so I make sure all the air conditioners are cleaned once per week. Now, let me show you the kitchen, the restroom, and so on. Tôi có một vài sinh viên, học sinh và những giáo viên mà cũng bị dị ứng với lại cái phấn hoa và bụi, cho nên tôi đảm bảo là tất cả các máy điều hòa đều được rửa sạch, đều được dọn sạch một lần mỗi tuần. Bây giờ để tôi đưa ông xem cái phòng bếp, phòng vệ sinh và vân vân. Alright, so the next box you have cook, install, allow, break, build, change, prepare, use, find, and wait. So headmaster said, so here is the kitchen. We serve breakfast and lunch to around 150 students. We didn't allow students to bring their own food in the past, because in the past is a past situation, so you talk about the past now, so past tense. Trong quá khứ thì đây là chuyện quá khứ rồi, cho nên số 11 phải là we didn't allow students to bring their own food in the past, but recently the rule has changed. Recently the rule has changed. Because recently means it's still affecting the present, so you have to use present perfect simple here. Gần đây thì đương nhiên nó ảnh hưởng đến gần đây. Gần đây là quá khứ đến tận bây giờ luôn, vẫn có ảnh hưởng hiện tại. Phải dùng hiện tại hoàn thành đơn không? Recently the rule has changed. The meals you can see over there, 13, have been prepared by our cooks. Because the meals over there, of course, the act of preparing, it happened already and affecting the present right now, that they have the meals ready. Cái hành động mà cook mấy cái meal đó nó diễn cho quá khứ, và bây giờ nó dẫn đến một cái kết quả là nó có mấy cái bữa ăn nó nằm trên bàn đó. So present perfect, phải dùng hiện tại hoàn thành đơn không? Present perfect simple. The meals you see over there
have been cooked, I think. Have been prepared by our cooks, and we haven't used prepackaged meals like the other schools do ever since the school was built. Từ khi cái trường được xây dựng. So since the school was built in a past situation, một tình huống quá khứ là từ khi trường được xây nè. And we haven't used, so 14, we haven't used prepackaged meals since the school was built. So until now, từ khi cái lúc cái trường nó tạo thành cho đến bây giờ nè, chúng tôi vẫn chưa sử dụng. Phải dùng hiện tại hoàn thành hiện tại hoàn thành đơn không? So you have to use present perfect simple here. We haven't used prepackaged meals like the other schools do ever since the school was built. Therefore, the meals, 16, therefore the meals have been freshly cooked. The meals have been freshly cooked, so they taste better and have higher nutritional content. Vậy đây là cái bếp ăn chúng tôi phục vụ bữa sáng và bữa trưa cho khoảng 150 sinh viên học sinh. Trong quá khứ chúng tôi đã không có cho học sinh đem đồ ăn của riêng họ, của riêng các bé, của riêng các bạn chứ. Nhưng gần đây cái luật nó đã thay đổi rồi. Những bữa ăn mà ông thấy ở đằng kia kìa đã được chuẩn bị bởi những cái người đầu bếp của chúng tôi, và chúng tôi đã chưa có từng sử dụng những cái bữa ăn mà đóng gói sẵn như là mấy cái trường khác làm từ khi cái trường này được thành lập, được tạo thành, được xây dựng. Vì thế những cái bữa ăn á, nó have been freshly cooked. Những bữa ăn á, trước giờ á, nó đã được nấu rất là tươi mới luôn, cho nên là chúng có vị tốt hơn, vị ngon hơn và có cái thành phần dinh dưỡng cao hơn. Oh wow, it seems that number 17, have found a good school for my daughter. How about the restrooms? Oh wow, có vẻ dường như tôi đã tìm ra được một cái trường tốt cho con gái tôi rồi. Vậy thì về những cái nhà vệ sinh thì sao? So basically, Mr. Johnson have been looking for a good school for his daughter for a while already. So now 17 is I have found a good school for my daughter, because it talks about a past situation and now he has found it. It's affected present. Trong quá khứ là ông này đã và đang đi tìm trường cho con gái, và bây giờ thành quả là ông tìm được trường rồi, có vẻ như vậy. Cho nên phải dùng hiện tại hoàn thành đơn không? It seems that I have found a good school for my daughter. How about the restrooms? Recently, some students broke or have broken, because to break something is not a continuous action. Cái hành động mà làm bể, làm hư nó không phải là một cái hành động mang tính tiếp diễn, cho nên là broke hoặc là have broken. Some students broke the toilet, or some students have broken the toilets in block B. Một số sinh viên gần đây làm hư, tức là quá khứ, chuyện quá khứ, hoặc là đã làm bể cái toilet ở block B. Đó là một cái hành động mà nó dẫn đến một cái hậu quả gì đó, cho nên phải có thể dùng là have broken, hoặc là break cũng được, hoặc là broke cũng được. So number 18, you can use broke as a past situation, or you can use have broken because it's a past situation that affect the present right now, because it leads to the consequence right now that they need replacement parts. Cái số 18 có thể là have broken cũng được, hoặc là broke cũng được. Have broken nếu mà mình muốn nói là quá khứ mà nó ảnh hưởng đến hiện tại, là nó dẫn đến một cái kết quả là bây giờ cần phải có những cái đồ để thay thế cái toilet bị hư. In the toilet, have broken or broke the toilet in block B, so we have been waiting, because implies that the waiting is continuous, or we are waiting as well, is fine. Mình có thể dùng là have been waiting để mà hàm ý là cái chuyện đang chờ nó đang mang tính tiếp diễn, chúng tôi đã và đang chờ. Hoặc có thể dùng are waiting hiện tại tiếp diễn cũng được. Chúng tôi đang chờ, so we are waiting for the replacement parts, or you can say we have been waiting if you want to imply that the waiting is continuous, and
if you want to imply that they have been waiting for a long time, you know. Nếu muốn hàm ý là cái người này đã và đang chờ cái replacement part là một thời gian lâu dài rồi, bao lâu á, thì mình có thể dùng là we have been waiting cũng được. So we have been waiting for the replacement parts, or we are waiting for the replacement parts, but it should arrive shortly. The toilets are cleaned twice daily, and new ventilators have been installed. New ventilators have been installed this year to ensure that bad odor are kept to a minimum. So this year is still going on, so it's a past situation that's still affecting the present. You have to use present perfect simple. Năm nay tức là vẫn còn đang năm nay. Nó là một tình huống quá khứ mà nó ảnh hưởng đến hiện tại bây giờ luôn. Mình phải dùng là have been installed. Gần đây một số sinh viên đã làm hư hoặc là have broken đã làm hư cái toilet ở block B, cho nên chúng tôi đang chờ hoặc là đã và đang chờ những cái đồ để mà thay thế, những phần để thay thế, những đồ để thay thế, nhưng mà nó nên là nó nên đến sớm thôi, tức là mấy cái đồ thay thế đó nó từ từ sẽ đến sớm thôi. Những cái toilet đó, nó được dọn sạch 2 lần một ngày 2 lần một ngày, và những cái quạt thông gió mới đã được lắp đặt năm nay để đảm bảo rằng những cái mùi hôi á, nó được giữ đến là tối thiểu thôi, là giữ cho mùi hôi nó tối thiểu thôi, nó không có vượt quá được, không có quá hôi được. Okay, so next one is break, win, to be, grade, have, decided, and break.
Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.